Welcome back, everybody. We are here at the LCK 2021 Spring, and welcome to Round 2. We are here for the second match of the night, and of course, as we mentioned before, we went over all of the Round 1 stats. I'm joined by Chronicler here for this lovely day, and we're getting into KT versus Bro. So how do you feel about this next matchup? I think it's actually... Initially, if you would have asked me this like 3-4 weeks ago, I would have been like, yeah, you know, KT was still looking really hot with Bro. Like, they got the one win, and that was basically it. But they've been doing super well, I think, considering the pretty lackluster start. And KT, on the other end, kind of like on a downward trajectory, but maybe they'll be able to turn it around here, because of course it's round 2, which means that you know, might see some changes, and I don't want to spoil too much, but if you're a KT fan, you already know what I'm talking about. Yeah, for sure. You know, downward a little bit, but who knows? It's a fresh start, perhaps. And guys, we do have, of course, the round 2 roster changes, which we're going to be getting into in just a moment, just to see. Okay, here we go. Actually, it's just up there right now. So, Dalman Kia. You'll notice that they have added a couple, or actually, well, one player. Rangjun into the mid lane behind Showmaker. Chasey not going to play. He's going to be sent down in the trade. And Birdall is going to be moved up, or added rather, I suppose, is the better way to say it. Just behind Rascal. Again, those two players behind very strong players. Yeah. Roles, so we'll see if we see them. It's kind of the problem, right? Rascal has been having a super good split thus far, and Showmaker is, you know, the world champion mid laner, so it's not the most likely, but it's still nice to see. I think a player like Builder also has a lot of hype behind him, right? Like, has been performing extremely well in Korean solo queue, and that's always a sight to behold. I think Karis, for example, had a little bit of a rougher one, but Zeus had a really good debut. As we see T1, only change is another coach. They have enough players already, you know. There's a big lineup. Yeah, they had Stardust, and Stardust is a guy that's I believe he was around in the early StarCraft days, StarCraft 2 as well, and so interesting, you know, a guy that obviously has a lot of experience in the esports scene in Korea will be added to the lineup, so pretty cool to see there. On the side of KT, though, this is really where the fun begins, because Gideon comes into the jungle role, and both Bonnie and Blank are being sent down to the challenger level. They'll add Noah as well behind Hybrid. I feel like there have been some days where Hybrid has not been super solid, so maybe we get to see Noah from time to time. And of course, Mental into the coaching role. And I think the Gideon one is the biggest one, right? Because you can just keep playing with Hybrid. There's nothing that's really stopping you from that. But Gideon has big shoes to fill. Yes, Blank has been inconsistent at times, but that's a especially in this current meta, a really big change. As we see here, I mean, Afrika has played with the same lineup the entire split, and Kini getting sent down, it doesn't really feel like a change, because they have not really gone through any swaps, and I don't expect Mapsy to get play over Lahans, because Lahans is super good. Yeah, for sure. And the term used here is deletion for Root and Leo. Obviously, the players are still going to be around. I just don't know exactly in what capacity. But they won't be on the main roster, which means, you know, obviously it means they're deleted from the roster. So Prince is going to be the starting AD carry, and it looks like he will be for the foreseeable future. There's no subs behind him anymore, of course, as you do see. So we'll see what he has to offer. And this is pretty cool, you know, we're actually getting some strong changes. I don't know if it'll end up being, you know, a strong move in the end, but what I mean by that is, like, multiple players being sent down, or, you know, thrown off the roster, essentially, to bring in new players is big moves, and we'll see if it pays off for the teams. And then finally we have Fred and Brion, who bring in Yaharong, which, honestly, you know, can you replace Law King Lava, the man who has just gotten two POG votes and has been, like, actually playing super well.
it's really interesting, and I wonder whether or not we're actually going to see them play similar to some of the other teams. Yeah. Again, we have subs that maybe come in from time to time, but they're substitute players for sure. So, we'll have to wait and see. I'm excited to see, especially like Gideon and Prince, some of these guys that are like essentially taking over the role, and they don't have any subs behind them. It's like, well, hope you do well taking over this role for your team. And of course, we do have the points of the match ready to go. So we went through all the rosters. We're speeding on through here, and we're going to take a look at this matchup a little bit more in depth. And Bro have been, as I said, looking on the upswing. Meanwhile, KT Rolster, if they win this game, it's really big for them. That will mean that they solidify their place over T1 and make the move towards the left side. Gideon has been super strong in Challenger, has some moderate hype behind him. But I feel like Fred at Brion, Umti, of course, like a really, really veteran player. And outside of like the laning phases, which I feel like where Fred at Brion is a little bit weaker, their team fighting and like their movement around the map has been pretty good. So I wonder what the approach is going to be from KT Rolster in this game. Yeah, it'll be interesting to see in depth, especially with Gideon in between those two solo laners. We're going to take a look at some of the stats here between these two teams. You'll note that Fred at Brion, they're currently in 9th place, right? They're 3-6, but we found some stats in which they are at least comparable, right? They do have high priority on the first Drake. They do like to take down that objective more often than any other team in the LCK. They also have a pretty high win rate with First Blood. I just suppose that they don't get First Blood all too often, just based on their win rate overall. And I would not be surprised to see Fred at Brion kind of go for similar strats what we've seen from them so far, right? Like these bulky team fighting strats, where Hoya does get left alone. As we saw, he's the most single person on any of these rosters. On the other end though, we need to talk about Gideon. It will also be Dove playing here for the first match, so that's also a swap, who we of course saw play with Bonnie before. Because Gideon coming in from Challengers, and as you say, there's no backup, right? There's no subs. It's all on him to make this work now, and KT Rolster in their highlight moments have looked really, really solid. Like Doran has picked up a ton of solo kills. Hybrid apparently picking up an absurd number of kills as well. But is it going to be enough? Yeah, Hybrid the most kills for round 1 of any player. So it's pretty crazy. Pretty interesting to see, especially because he wasn't the main carry of the team. But, I suppose he's the key player here up against Kia. He won the player of the game for their 1 win. That was on the Aphelios. You'll note that his damage percentage isn't super high, but that is what it is. And the real key player over here for Fred at Brion was absolutely Lava. Double player of the game, picking that up on his very famous Zoe and his Orianna as well. Kill participation was 91%. He was basically the team that time around. Oh boy, yeah, that is insane, and it kind of goes in like hand in hand with how I perceive Fred at Brion, which is a team that they don't play for the lane, right? Like they want to get early objectives, but mainly what they're looking for is get out of laning phase, group up, and roam around the map. And if your opponent doesn't do the same thing, or they're not macroing well enough, then they're in for a rough ride. And that has been kind of what a lot of teams have been facing when playing against Fred at Brion. And I wonder what, I wonder what approach KT is going to take here, because some of the strongest, even if he has been inconsistent points of KT, has been UCal. Like if you think back to the early weeks where they found a lot of their wins, he was pretty pivotal. But he's also had, the teleports that we saw yesterday was, I think, or maybe the day before that, where it just looked kind of overforced. Maybe that's the reason why we're going to see Dove play here. Yeah, there are a couple of players in my mind that are just like absolutely mechanical beasts and just fantastic players, but they just push a little bit too hard to make like
the YouTube highlight plays is what we call them, and that's Yukal and Keria, right? We saw Keria get caught a little bit on that in the last series. He ended up getting player of the game for a YouTube style highlight, right, in game number 2. But Yukal also in the same vein of what you were talking about, a little bit too much going for the crazy, you know, game-ending play rather than just playing a more balanced style. But it is what it is. Dove's a great player as well. I'm excited to see him here as we do have our pick ban ready to go. Xin chào tất cả anh em. Và bây giờ chúng ta đang tiến vào là trận BO3 giữa KT Rôn Stơ và Frederick Rion. Ngày hôm nay thì đây sẽ là trận BO3 cuối cùng trong ngày thi đấu ngày hôm nay. Đây là ván đấu đầu tiên, cũng như là ván đấu đầu tiên của giai đoạn lượt về thuộc khuôn khổ LCK 2021 mùa xuân. Như anh em, nếu như anh em có theo dõi đến giờ thì anh em cũng đã thấy là các đội bắt đầu có những sự bổ sung nhân lực, đội tuyển, tuyển thủ, thậm chí là cả huấn luyện viên. Tiến vào những lượt ban pick bên phía KT Roster, họ cắm đi cho mình 3 vị tướng, đó là Gragas, Seraphine cùng với đó là Lilia. Bên phía Rion họ cắm đi cho mình bộ đôi đường dưới, đó là Samira cùng với con bài Fred. Force Fred Brian to ban that, and then you can still pick up roll yourself. Những lượt cắm nhắm tới những vị trí đường dưới của bên phía Rion. Có vẻ như ván đấu này họ sẽ chăm chút một xíu, họ sẽ chăm chút một chút xíu ở vị trí đường dưới khi họ chủ động cắm đi một cặp bài AD và hỗ trợ. Ở lượt cắm thứ 3, Rion cắm đi cho mình đó là Jace. She's so strong. You should be good on the pick at this point in time. One of you free players should, right? Like either Dove or Hybrid or I don't care. I don't care who it is. But someone needs to play it. As here we see the Kai'Sa, it is the most archetypical B1 pick up here on the current patch. I think the Rel is a solid matchup into it. It's not a hard counter, but it's pretty solid. As you know, MT, you go for it, buddy. I don't think it's amazing, but I do like the Rel with it, as it gives you a little bit more leeway in setting up plays. Yeah, it absolutely does, and we see that Gideon's first game here for the main roster is going to be on the Nidalee, so immediately slaps that down, says, okay, I'll handle the bear, or những lượt chọn đầu tiên bên phía KT Roster, họ pick cho mình đó là Kai'Sa. Đây sẽ là Kai'Sa trong tay của Hybrid và Nidalee ở vị trí đi rừng trong tay của Gideon. Như vậy ván thi đấu ngày hôm nay chúng ta bắt đầu sẽ có những sự xuất hiện của những người chơi mới. Vị trí đi rừng không còn là Blank mà đó sẽ là Gideon, và người chơi đường giữa không còn là Yukan mà sẽ là Do. Do vì anh ta cũng đã từng xuất hiện 1-2 ván ở giai đoạn lượt đi. Anh ta cũng cho chúng ta thấy được là anh ta thể hiện một bộ mặt cũng khá là tốt. Hãy xem rằng là trong ván đấu ngày hôm nay Do anh ta sẽ thể hiện như thế nào. Bên phía Rion, đội hình vẫn không có gì thay đổi. Họ sẽ pick cho mình những lượt pick đó là Rel trong tay của Delight ở vị trí hỗ trợ, Udyr trong tay của Umti và Oriana khu vực đường giữa trong tay của Lava. Victor makes a lot of sense because you basically give him a free lane against Oriana, and then his late game is not fun to deal with. Và những lượt cắm cuối cùng cả hai đội, KT Roster họ cắm đi cho mình 2 lượt cắm vào vị trí xạ thủ, đó là Tristana cùng với lại Kalista. Và bên phía Rion họ cắm cho mình 2 lượt cắm vào vị trí đường giữa, đó là Syndra cùng với Victor. So, you know, just another control mage that is available if he did want to go into it and kind of support, maybe add a little bit. Và lượt pick thứ 4 bên phía Rion họ chọn cho mình đó là Now ở khu vực đường trên. Đây sẽ là Now trong tay của Hoya. Và mình đang thấy KT Roster họ muốn chọn con Azir cho Do. This is looking like a B5 Renekton. It's coming. No. Well, you got Như vậy, đây sẽ là Azir ở vị trí đường giữa dành cho Do. Liệu rằng không biết Do anh ta thi đấu bằng Azir này có bằng Yukan không nhỉ? Rất mong là mình cũng rất mong đợi là Do, người chơi đường giữa mới này, anh ta sẽ có kỹ năng cũng như là óc phán đoán được như Yukan. Nhưng mà riêng về cái khoản talent thì rất mong là anh ta không dại dột như Yukan ở ván đấu trước.
But as a whole, khi mà Doran anh ta là người làm mọi thứ và Yukan cũng là người phá bỏ mọi thứ. Thực sự. For Hannah. Và chúng ta đã có đội hình chính thức đến từ cả hai bên. KT Rôn Stơ, ván đấu này họ xuất phát bên phía đội xanh. Gangplank trong tay của Doran, Nidalee trong tay của Gideon, Azir trong tay của Do và bộ đội đường dưới là Kaisa và Alistar trong tay của Hybrid và Zeus. Bên phía Brion, họ có Na, khu vực đường trên trong tay của Hoya, Udyr trong tay của Umti, Orianna trong tay của Lava và Aphelios cùng với Rel trong tay của Henna và Delight. Tier list here. Just thinking about that there, but taking a look at these comps, as you mentioned, Gideon, you know, a little bit out on an island on that Nidalee. That's a bit of a question mark with the follow-up of the Gangplank. The scaling is great, the matchup's great on the side of KT, but like, you know, what is your Nidalee really going to be doing here? It'll be interesting to watch. This actually could be a decent game to go for like a Moonstaff or something like that. Oh yeah. I don't think he will, but you know, it's there. I'm just gonna leave it out there, so we'll see if maybe he's been paying attention. I like that point. I think the Moonstaff would be really good here, because I feel like Lava's also like, if Lava goes like Mercury, Threats, Third and Barrier, right? Because it's all the rage at the moment, and you try to gank the Orianna, it's just pretty doomed. Like I don't think there's a lot of room for opportunity for you there. Unless you land like the perfect Shurima shuffle into Spear, into like 100-0 and Umti is nowhere near. Như vậy là ván đấu đầu tiên đã được bắt đầu. Cả hai đội bắt đầu di chuyển ra những khu vực bờ sông để kiểm soát cho mình những luồng tầm nhìn cơ bản. Theo nhận định của mình thì ván đấu này đội hình bên phía KT Rôn Stơ sẽ có phần nhỉnh hơn trong giao tranh, nhờ vào việc họ có những con tướng kích hoạt giao tranh tốt như là Do, mình xin lỗi, như là Azir, như là Gangplank. Ngoài ra thì cũng không thiếu đường chống chịu đến từ vị trí của Zeus. We'll see what happens. I'm not holding out any hopes, and I don't think you are either. Và bên phía Brion nhìn như vậy thôi nhưng mà sẽ hơi khó kích động giao tranh một chút, bởi vì không phải lúc nào thì cái con Rel và con Now nó cũng sẵn sàng được phối hợp với nhau, nhất là khi Na anh ta vẫn chưa có dàn Na khổng lồ. Nhưng nếu như trong một tình huống giao tranh đẹp nào đó cả hai đều có dàn Na khổng lồ thì việc mà bên phía Brion họ tạo được một pha giao tranh tuyệt vời với những combo, đó là một điều hoàn toàn có thể xảy ra. Gideon anh ta xuất phát ở khu vực bùa đỏ và phía bên kia Umti xuất phát ở khu vực bùa xanh. Farming against an Udyr. Bắt đầu gặp nhau. Lính bắt đầu gặp nhau và cả hai người chơi bắt đầu có dấu hiệu đó gọi là cấu rỉa nhau rồi. Doran khu vực đường trên cùng với là Hoya. Đây là một kèo đấu Gangplank và Now, một kèo đấu rất là cơ bản đến từ những người chơi LCK. Những kèo đấu rất là cơ bản. Khoảng thời gian đầu thì sẽ có một chút lợi thế dành cho Gangplank nhờ vào khả năng cấu rỉa, nhưng nếu như một con Now mà chơi tốt, cái việc mà anh ta lấy lại lợi thế ở bắt đầu từ phút thứ 12, 13, đó là hoàn toàn là một điều có thể. At least, not a lot of friends up there. Yeah, at least it's not as bad as Zeus's game last series, where there was an angry Udyr waiting for him. Both junglers will be pathing from bot to top, and here you see the power of the Udyr, right? Like Nidalee traditionally has been like a super strong, and there you go. You kind of spoiled it. Here it is. That's the quote. I will defeat LCK's junglers one by one, and you don't. Như vậy đây là tuyển thủ mới mà các bạn được nhìn thấy trên màn ảnh. Gideon, anh ta sinh ngày 14 tháng 8 năm 2003. Ui, trẻ thế nhờ. Giới trẻ bây giờ đang bắt đầu trẻ đi. Mình xin lỗi, giới trẻ bây giờ đang bắt đầu có những tài năng trẻ. Nhìn đi nhìn lại thấy mình già thật. Gideon, 14 tháng 8 năm 2003, người chơi đi rừng trẻ tuổi bên phía KT Rôn Stơ. Và chúng ta hãy cùng xem là anh ta sẽ thi đấu như thế nào. Ôi, anh ta trẻ như thế thì có khi anh ta phải thua Blank tầm 7-8 tuổi. Thật sự là như vậy. Một pha trao đổi chiêu thức ở khu vực đường trên đến từ vị trí của Doran. Hoya tạm thời người lợi thế hơn một chút, đó là Hoya khi anh ta lên được level 4 trước và đang có một lượng máu nhỉnh hơn Doran một chút xíu. It's like all this time alone has made him strong, right? Like he doesn't have to rely on anyone else. He doesn't need any jungler's help. He's just up there by himself, getting through the lane. Even knowing that Umti is top side, and if Nidalee comes top with his lane pushing, it's not a great situation. But
khu vực đường dưới thì chỉ số lính giữa hai người chơi xạ thủ vẫn đang rất là đều nhau. Tuy nhiên Hena anh ta hiện tại đang có một chút lợi thế khi mà đợt lính của anh ta đang được đẩy tốt hơn so với Hybrid. Nhưng điều này cũng không kéo dài thêm đâu mà. Đây, khi các đợt lính chạm mặt nhau thì bên phía Hybrid vẫn rất là dễ dàng để có thể ăn đi cho mình những con lính thôi. Đây sẽ là một đợt lính tràn trộn. Liệu rằng bộ đôi đường dưới bên phía Rôn Stơ họ có thể giải quyết được đợt lính này một cách cẩn thận hay không? Gideon, anh ta đang đứng ở đây. And, you know, if you're the guy that's going to defeat the LCK junglers one by one, you gotta make a statement like this, but is right here. The spear hits, and Gideon just sheepishly hops away with the Udyr up 12 CS. That could just be a free Drake. So basically what Gideon did that, I assume, một tình huống thi đấu hơi rườm rà. Thực sự một tình huống thi đấu hơi rườm rà đến từ vị trí của Gideon khi anh ta cố gắng chờ quá lâu vào cái bãi chim này. Anh ta cố gắng bỏ ra quá nhiều thời gian để chờ cướp bãi chim, nhưng khi mà bãi chim xuất hiện thì đó cũng là lúc mà ulti anh ta quay trở lại và anh ta hoàn toàn kiểm soát được bãi chim đấy. Có một pha trao đổi chiêu thức với nhau ở khu vực đường dưới. Delay cùng với Hena muốn đánh vào vị trí Hybrid, nhưng Zeus anh ta cũng rất nhanh tay. Khi mà Hybrid nhảy vào, Zeus anh ta bấm cho một cái quy hất tung mình xin lỗi. Khi mà Delay nhảy vào thì Zeus anh ta bấm cho mình một cái quy hất tung Hybrid tại chỗ, và sau đó cả Hybrid cùng với lại mình sẽ hất tung Delay tại chỗ, và sau đó cả Hybrid cùng với Zeus cùng dùng sát tung vào Delay. Tuy nhiên sau đó là một pha biến về nhà đến từ vị trí của Kaisa, và anh ta mất một đợt lính khá lớn nhỉ. Thực sự như vậy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Anh ta mất một đợt lính, khoảng 9 con lính. Tạm thời lợi thế nghiêng một chút về cho bên phía Brion. Khi mà các khu vực đường cũng như là người chơi đi rừng đang có một chút thua thiệt về chỉ số lính, tuy nhiên khu vực đường trên và khu vực đường giữa thì lại đang có lợi thế khi mà Gangplank giờ và chất tướng đang hơn so với Na khoảng 15 chỉ số lính, và ở khu vực đường giữa Azir đang hơn so với Orianna khoảng 8 đến 10 chỉ số lính. Ulti anh ta đang ăn nhanh đi cho mình con rồng lớn. Một con Udyr lên phép hiện tại đang ăn quá nhanh thật sự. Đường dọn đường có một tốc độ dọn đường quá là kinh khủng, và ulti anh ta ăn đi cho mình con rồng lửa một cách nhanh chóng và không có bất kỳ sự can thiệp nào đến từ người chơi đi rừng bên phía kia Rôn Stơ. Thay vì tập trung ăn đi cho mình những mục tiêu lớn thì có vẻ như Gideon anh ta đang hơi bị sa đà vào cái bãi gà này quá. Nó rất là thích ăn gà nhỉ. Level 6 now hit by Gideon, who is just going to go ahead and back, not going to stick around for the Krugs. Oh, and I really like this ward from Hoya here. It doesn't actually amount to anything because Gideon does not stick around. Possibly to look for like a bot side clear into a play on the Herald, which is what I expect to happen. But if Hoya doesn't have that ward, he doesn't actually know whether or not he can. Một tình huống đối thủ đơn giản đến từ vị trí của Doran, kéo đi khoảng 150 máu vào người của Hoya. Và sau đó anh ta tiến vào, anh ta cầm cái điểm phá trụ và anh ta đánh một phát, phá được một lớp trụ, mang về cho mình một lượng tiền khoảng 160 tiền đến từ vị trí của Doran. Tạm thời thì ở khu vực đường trên Doran đang có khá là nhiều lợi thế hơn so với Hoya. Có thể nói là như vậy, một phần là nhờ vào chất tướng, một phần là việc đi lane của Doran. Doran cũng để cho chúng ta thấy được anh ta là một người chơi hay, thậm chí là có thể gánh kèo. Vì thế việc anh ta đi lên thuận lợi hơn so với Hoya là một điều cũng dễ hiểu mà thôi. How it has affected the game so far. Other than that, everybody's pretty much farming, right? There hasn't been any action in mid. The top lane goes exactly as we would have expected it to. Bottom lane pretty much exactly even. So nothing thêm một pha nối thùng rất nhanh, junglers. rất may mắn cho Hoya là anh ta né được pha nối thùng đó nhờ vào cái lượng tăng tốc khi biến về trở lại. Anh nhận ra tí này. Yeah, this is when you and me can have a chat about this. That's the dream. This is why we brought you. You're specialized at talking when there's nothing happening at all. Talk about, share my Dutch culture, my foods, my unpronounceable names, some cool Dutch words. Yeah, you told me
the Dutch version of Gerald yesterday. Oh yeah, Gerard. Yeah. Yeah, that one threw me for a loop. That's certainly Tướng giả khe nước đang được ăn đi đến từ vị trí của Gideon. Có mặt từ trước ở đây để hỗ trợ cho anh ta. Công ty anh ta cũng có mặt ở gần đây nha. Liệu rằng anh ta có muốn can thiệp của sứ giả này không? Câu trả lời có lẽ là không. Họ không đủ người ở xung quanh con sứ giả này. Vì thế cho nên đơn giản là họ bỏ nó đi mà thôi. Really? I think I think he could have been Dove otherwise, with level 6 available on Anna and the Light. So I assume it was like một tình huống thả mưa đại bác. Doran, can you help the brother out? Một tình huống thả mưa đại bác hơi dư thừa đến từ vị trí của Doran. Thậm chí nó còn là mất đi 1-2 con lính của Hybrid nữa. Không cần thiết cho lắm. Bởi vì trong tình huống đó thì Hybrid anh ta cũng không gặp bất kỳ một nguy hiểm nào. Nhưng mà thôi không sao. Có thể đó chỉ một đơn giản tình huống lo lắng cho đồng đội của mình mà thôi. Tạm nghĩ là như vậy. Lượng tiền. Hiện tại hai đội đang nhập cuộc khá là chậm, 10 phút trôi qua. Chưa có bất kỳ một bàn thờ gục nào dành cho cả hai đội, cũng như là lượng tiền chênh lệch vẫn đang khá là ngang nhau. Cả hai đội chỉ đang chênh lệch nhau khoảng 100-200 tiền thôi, một con số không đáng kể. It's like old Arm Guard. His current Arm Guard is still good, but một pha nối 3 thùng rất đẹp mắt đến từ vị trí của Doran. Nhưng đồ hiệu quả chỉ đơn giản chỉ dừng lại ở mức đó là farm lính. Old Arm Guard power level and like cost effectiveness. And here we are. Yeah, and it's against magic damage when we have a lot of magic damage dealing junglers. So there you go. You know, it's double the value. Có vẻ như là vừa có một tình huống trao đổi chiêu thức giữa Hoya cùng với lại Doran. Mình vừa mới thấy Doran anh ta phải dùng cho mình chiêu đắp để có thể hồi lại lượng máu rồi. Hoya thì hiện tại anh ta lên những món đồ thiên về phòng thủ hơn. Một cái hỏa ngọc 800 tiền và một giày ninja. Chưa có quá nhiều món đồ thiên hướng về sức mạnh, và điều đó khiến những pha trao đổi chiêu thức của Hoya nó cũng không phải là quá nguy hiểm dành cho Doran. Doran anh ta vẫn đơn giản là farm một cách yên ổn thôi. Anh ta đã lên thẳng được cho mình và lên xong được cái lợi 2 linh hồn. I gotta say, Gideon, you know, like that Night Harvester. Hopefully you can make some moves, because thus far in the early game, the prio on the Nidalee has not really worked out. They will be able to pick up plays here, but I would have actually loved for them to một pha trượt ô tô đến từ vị trí của Doran, và con sứ giả khe nước được thả ra khu vực đường trên, và khả năng cao đây sẽ là cái trụ đầu tiên dành cho Rôn Stơ. Đúng là như vậy, trụ đầu tiên dành cho Rôn Stơ, một pha macro rất tốt. Tuy nhiên, Freon họ nói rằng chúng tôi cũng không phải dạng bừa. Họ biết được vị trí của người chơi đi rừng đối phương đang ở đâu. Họ tận dụng lợi thế đó. Họ tận dụng khi đối phương macro, họ cũng tạo ra một pha macro. Họ tiến hành ăn đi cho mình con rồng thứ hai của ván đấu. Tương Ti ăn một mình rất nhanh và không có bất kỳ sự can thiệp nào đến từ phía Rôn Stơ. 2 rồi dành cho Freon. I suppose it makes sense when you put a lot of pressure down on the bottom side of the map, you're not going to visit the top side. And that just leaves a sad little Gnar up in the top. The Light is also like the support that roams the least, right? Because him and Anna are like the closest, right? Like they're the cutest couple, the ones that always are together. Meaning that like Hoya doesn't even get like a random support roam like some other players would. And honestly, con bùa đỏ này đang được cướp đi đến từ vị trí của công ty, và có vẻ như là không có bất kỳ sự can thiệp nào đến từ phía Rôn Stơ. Họ đang tận dụng phần này khá tốt. Các bạn đợi mình một chút nhé, có một cuộc điện thoại. Pretty much essential to the Frederick game plan at this point. Night Harvester finally complete here on the Nidalee. We'll see what he can do, if he can actually get some damage done in these fights. I'm not, again, we talked about it before, I'm not 100% certain how that's going to go. Game. It's hard to, like, get a conversation going. Remember, Chronicler, our slowest first blood of round 1 was 16 minutes, and I think it was 27 seconds. You think we're top? That was Live Sandbox against KT. KT's in this game as well. And they just
don't want to fight. I mean, there has not been... the Rift Herald was put down in the top side. That's it. Like, that is it in terms of proactive, assertive plays. There's been cross-map plays, okay? Like, Fred and Breen have taken 2 Drakes without even as much as a hint of a contest. And the plays come out with the first Hero Blood is what you see the gold lead for KT, but like 1k at this point in time. It's nice. They were a little bit early on some of these spikes. Doran hitting Yessen's Reaver, right, like getting the Lucidity boots. But are they going to utilize the spike? I'm going to go out on a limb and say no, Valdez. And I think that quite some times, yeah, waves are getting cleared. It's getting feisty. Yeah, and the other day, quay trở lại với ván đấu đi. Chúng ta sau một vài phút mình nghe điện thoại vừa qua thì trận đấu vẫn chưa có bất kỳ một biến chuyển nào. Đây đã là phút thứ 15 rồi và vẫn chưa có bất kỳ một biến chuyển nào đến với cả hai đội. Lượng tiền chênh lệch thời điểm hiện tại chỉ là con số 700-800 tiền. Một con số chênh lệch cũng không quá nhiều. Có lẽ nó đến từ cái trụ đầu tiên của bên phía KT Rôn Stơ, đơn giản là như vậy thôi. Least useful Drake, something like rồi that. Cũng đến từ một chút lượng farm vượt trội đến từ vị trí của Azir so với Oriana, cũng như là Gangplank so với nào. Nhờ một cái nội tại của Gangplank, khi anh ta farm càng nhiều thì lượng tiền nó sẽ càng nhiều thôi. Không có điều gì gọi là quá gọi là lợi thế nghiêng về cho phía KT ở thời điểm lúc này. We just want to chill. I mean, like, honestly though, if you look at the champions, there's like Aphelios and Orianna, they want to scale. Kai'Sa, Azir and Gangplank, they want to scale. And oh no, it looks like we might have some action here. Một tình huống đánh nhau rồi, đang có một tình huống đánh nhau rồi. Rút anh ta muốn bấu vào người của Delay anh ta tốc biến đi. Đốt anh ta có mặt ở đây, phân chia thiên hạ tại sao lại đẩy đi thế này mà không phải là đẩy về. Một pha lệnh sóng âm nhưng không có lượng xét thương bồi vào và rút anh ta đầu tư tốc biến, anh ta tốc biến lên, anh ta hất tung vào vị trí của ulti, sau đó đẩy ngược ulti về phía những người đồng đội của mình. Chiến công đầu dành cho KT Rôn Stơ. Trong khoảng thời gian đó thì ở phía khu vực đường dưới, Hena một mình anh ta cũng ăn được cho mình cái trụ một khu vực đường dưới bên phía KT Rôn Stơ, nhưng lợi thế vẫn nghiêng về cho KT Rôn Stơ khi họ có chiến công đầu và sau đó là cả một con sứ giả Canus. But it works out for them in the end. They do find the first blood. I think as a whole, this is arguably a favorable trade. If there were plates in the bot lane, then I think it would definitely have favored Hannah. And he still did pick up the solo turret goal, right? So like there is still a lot of resource being funneled into that Aphelios. But you can use the Rift Herald for a really, really good tempo play. And it's Fred and Brion that actually start up this fight. And like on this point, I'm still like, come on guys, don't fight. You don't need to. But all jokes aside, they kind of want to contest this objective. And this is where you're like, not sure what happened there. In the end though, it turns out to be a blessing because if you don't have that wall there, that shockwave from một pha giao tranh rất đẹp mà đến từ bên phía KT Rôn Stơ. Ngoại trừ vì cái phân chia thiên hạ của Đột nó hơi sai hướng một chút, mình nghĩ là như vậy. Và đó anh ta vẫn còn đủ tầm để hoàn toàn có thể dùng một pha chân phân chia thiên hạ đẩy ngược đối phương về bên phía những người đồng đội của mình. Nhưng không sao. Việc đầu tư một tốc biến của người hỗ trợ để có thể lấy được một màn chiến công đầu hoàn toàn là xứng đáng. Nhưng đây là con rồng thứ 3 và KT Rôn Stơ nếu họ liên tục bỏ rồng như thế này, việc họ mất đi cái linh hồn rồng là một điều rất là khó khăn dành cho họ trong những phút sắp tới. Đây là con rồng thứ 3 dành cho bên phía Brion. Đây là một con rồng gió và con sứ giả Canus này không được tận dụng quá tốt khi mà nó chỉ hút được một phát thôi. Nhưng bù lại khu vực đường trên, Doran anh ta tiếp tục đẩy lại, anh ta lấy được cho mình cái trụ thứ 2 khu vực đường trên và đồng thời gia tăng thêm một lượng lớn về chỉ số lính cũng như là kinh tế cho bản thân. Có vẻ như đây sẽ là một ván mà Doran anh ta lên cho mình, đó là cái nỏ tử thủ. Dựa trên những món nhỏ mà mình thấy là đúng rồi. Một lượng há linh hồn và một nỏ tử thủ dành cho vị trí của Gangplank. Lava hiện tại anh ta đang farm lính ở khu vực đường trên và anh ta đang phải farm nó rất cẩn thận. In this scenario, I would almost prefer KT's position. To be perfectly honest, just the gold that they get, it's kind of similar to that last. Có vẻ như anh ta sợ rằng là sẽ có bất kỳ một thành viên nào đó bên phía KT Rôn Stơ không phải một mà là 2 là 3 đứng ở trong bụi để chờ anh ta và bắt lẻ vào anh ta. Những tình huống thi đấu rất cẩn thận đến từ vị trí của Lava.
cắm một con mắt buộc có chặt 3 và phát hiện ra vị trí của Đô. Nhưng Đô vẫn cắm thêm cho mình một con mắt kiểm soát và phá mắt đơn giản đến từ vị trí của Đô thôi. TopT tiến ra ngoài này, phá đi con mắt kiểm soát, giúp cho những người đồng đội của mình, giúp cho người đồng đội của mình, cụ thể hơn là Lava, có thể farm lính một cách an toàn và an tâm hơn. Ở thời điểm hiện tại, khi mà không có bất kỳ một mục tiêu lớn là xuất hiện trên bản đồ, thì cả hai đội như mình thường nói sẽ tiến hành rơi vào trạng thái cùng nhau ngủ đồng và cùng nhau đi farm. Không có bất kỳ lý do nào để họ tiến hành giao tranh ngoại trừ khi đối phương gặp sai lầm. Và với một môi trường thi đấu chuyên nghiệp như thế này, việc đối phương gặp sai lầm để bản thân có thể kích động giao tranh là một điều rất khó. Thường giao tranh sẽ được kích động khi họ giao tranh xung quanh với mục tiêu lớn. The big moments, it will be very favorable for KT if they can get themselves into a situation where Doran is laning against Lava, Dove against Hoya, also considering the itemization of the Fred Brian players. However, like I said, I think Fred Brian is not going to play for 1v1. I think they're just going to like run at KT at any given point in time. And that is actually kind of hard with KT, right? Like they have pretty solid kite back, it's hard to engage into an Alistair. If Dov is with the team and you play more like 4-1, that's also something that you're not super happy about. As Doran, you know, Gangplank, if he can just sit around, farm till 3 items and then join fights, he's going to be a happy pirate. And it looks like thus far he's been a very happy pirate. And as you say, I think in terms of like raw scaling, it does definitely favor KT. In terms of ease of execution, I'd probably go for Fred at Brian just because it just plays itself, right? I like comps that play themselves, where you just like press this R button, and then this one, and then this one, and then we win the fight. Yeah, especially if you're not a top-of-the-table team, which at this point in time, Fred and Brian are not exactly there, right? They're in 9th place with a 3-6 record, so ease of execution feels pretty good. And yeah, guys, get your tractors out. I mean, we're just farming here. Like, absolutely nothing is happening. Like, there's just nothing. No saving grace. We have really high CS per minute numbers, so congratulations to all the players on that one. Their damage per minute to champions, I suppose, will suffer. That's the first thing on my mind right now, Valdez. Those stats, they need to be padded. It's not happening right now. You know what's nice, at least, you know, you and me got the opportunity to actually meet each other face to face for the first time. Now that I've been out of quarantine, that's yeah, you're free. Yeah, it's been amazing, and you know that's valuable. That gives us a little bit more to talk about in this action-packed thriller of a match. Yeah, it was nice, but not sure if it'll make the players go for kills here. Okay. Getting something. Here we go. You see Jonas Strong, he's zoomed in like huge. He wants the action too. As the boomerang comes in, Umti is, oh, he almost died there. In goes Hoya. He's not forever alone this time as Bro insists on going in 1 by 1. We're gonna have a trade of top laner for support. And Bro just really wanted to try to force that fight, but it was not the best look. It definitely was not, and I feel like if you commit to either of those two plays, it works out. Like either Hoya needs to not go in, and then you peel back, right, and you might try and play for Drake. Are they going to trade Baron? That's not the play. KT. I don't think that's worth it. I'm not loving this, Valdez. Umti is like, yes, please. Okay. I guess we lose the team fight, but we get the soul. We've seen this time and time again, and unless you can get like a backbreaking advantage with the amount of turrets still up is pretty dicey. I think it's looking pretty bad, but let's take a look here. So my main thing here is that something that Fred Brian has done really well for that split is like be on the same page, and here you see Hoya sees a really good opportunity, and if he has an Orianna bow on top of him, like you just win the team fight right there, right? But instead what happens is because Umti is so low, the communication on one hand must be go back, go back, go back. And then Hoya's like, I'm Mega Gnar, I just hit my bar, right? Like, I have my strike breaker, I see the big opportunity, I want to throw them back into my team, but instead it looks disjointed, but Fred Brian doesn't even really get punished, because yes, the Baron is unfortunate, yes, the gold lead grows, but the value of Soul is something that even in a situation like this, where it's pretty subpar, cannot be understated in the long run.
Yeah, I suppose it just comes down to exactly what this Baron power play is going to look like. You know, the Cloud Soul, it's decent. There are 3 better ones, you know, as we've talked about before, but it's still a really nice buff, and they also got those 2 other Drakes on top of it, so pretty nice at the end of the day. Now, KT need to get something done with this Baron to really make it worth it. So far, they have a nice Baron power play. It's about 2,600 gold at this point in time, but they want more. They've still got a minute and a half on this Baron. But there's not a lot of easy objectives anymore. Even the top tier 2. Hello, xin chào anh em. Một vài phút vừa qua thì mình có một chút công chuyện bận phải chạy xuống dưới nhà mở cửa. Nhà hơi cao cho nên chạy hơi lâu. Và bất ngờ chưa kìa. Khi mà mình xuống dưới nhà và mình đi lên trở lại thì bên phía KT Rôn Stơ họ ăn được cho mình một con Baron. Họ gia tăng lượng tiền chênh lệch lên 6.300 tiền một cách kỳ bí. Khi mà họ mới giết chỉ có một mạng thôi. Không biết tại sao họ có thể làm được điều đấy. Khi mà trước đấy họ có một pha 9 công đồng, tỷ số mạng là 1-0. Và bây giờ tỷ số mạng là 2-1, chứng tỏ mỗi bên giết thêm một mạng. Nhưng KT Rôn họ lại tăng tiến thêm khoảng 6.000. Bây giờ con số đang là 7.000 tiền rồi. Con số. Wow. Ván đấu này KT Rôn họ đang macro, họ đang vận hành trận đấu một cách chậm rãi và rất là thuyết phục. Nhưng mà tạm thời bỏ qua việc đó bởi vì KT Rôn Doran anh ta đang bị bắt ở đây. Ôi, anh ta quay trở lại, anh ta đặt một khung vụ nổ, anh ta bắn một phát mất một nửa cái máu vào ngưỡng ngôi da, bồi thêm một phát quỳ và một phát đánh tay. Thêm đó là cái mưa đại bác. Tưởng chừng như là một tình huống 3-1 vào vị trí của Doran. Nhưng Doran quay lại xả sát thương và solo kill chết vào vị trí ngôi da. Để lại anh ta tốc biến lên một bài combo quá đẹp, wombo combo đến từ vị trí của Rion. Rồi, anh ta chủ động lao lên phía trước, anh ta chủ động lấy tấm thân mình đến. Mình không biết nói như thế nào nữa. Triple kill dành cho Hena tạm thời là như vậy. Nhưng mình muốn nói về một cái pha thi đấu trước đó. Delay, anh ta lao lên, anh ta chủ động lao lên, anh ta tốc biến, anh ta dùng chiêu cuối, anh ta thu hút được 3 người. Và ngay sau đó là một cái lệnh sóng âm đến từ vị trí của Lava khi quả cầu đã được gài lên trên đầu của Rel từ trước đấy. Và một pha wombo combo, một pha giao tranh tuyệt đẹp đến từ vị trí của Rion. Và họ đã dập tắt được cái đợt tấn công đến từ phía KT Rôn Stơ bằng một pha giao tranh thắng. Đúng như vậy, phải nói đây chính là wombo combo. KT, because even with how strong you are right now, even with how good your champions are, it is very squishy. The only tanker member is Alistar, and if they get on top of you, you in for a lot of trouble. Đây là một tình huống Doran, anh ta solo kill chết được vị trí của Hoya. Và đây là tình huống mà bên Brian họ thi đấu quá là sáng suốt. Đây là và đặt một quả cầu lên người để lại tốc biến lên, dùng một chiêu cuối thu hút được 2 người, nhưng cái lệnh sóng âm của Arena thì sấy thêm được cả rút. Và khi mà không còn bất kỳ ai để có thể che chắn cho những hàng cho những người đứng phía sau xả sát thương thì đội hình bên phía KT Rôn Stơ tan vỡ hoàn toàn. Một pha wombo combo lật được, mình có thể nói là tạm thời lật ngược lại thế trận một chút và tạo ra một chút lợi thế nghiêng về cho bên Rion. Và trong lúc mà đang coi pha replay thì thêm một lần nữa Hybrid anh ta lại bị bắt lẻ và người ăn mạng lại là Hena. Trời ơi, Hena ơi là Hena. Tuy rằng đội tuyển của anh ta đang thua so với đối thủ khoảng 4.500 tiền, nhưng KD của anh ta là 501 và một con Aphelios mà lấy thì khả năng cao là bên phía KT Rôn Stơ họ sẽ không thể đỡ được trong ván đấu này. Thế nên anh ta đã có 4 món đồ lớn rồi. Một lượng tiền rất ấn tượng ở trên người của anh ta. Thực sự Rion họ ăn được 6 mạng và cả 5, trong đó có 5 mạng là đến trong đó có 5 mạng là thuộc về Hena rồi. Một con số rất ấn tượng. Và hãy mong là trong những phút tiếp theo Hena anh ta sẽ biết cách dùng cái lợi thế đó như thế nào để cho nó thỏa đáng. Interesting build here. I think Lord Dominic's is super strong at the moment, and considering the front line, Fred Abrina makes a lot of sense, but then following it up with the
rapid fire cannon is not something we see super often. Elder walks up, and this is the Elder. I was jokingly saying if KT don't win, like they need to win this fight, right? Haha, because that looked like what was gonna happen only a mere few minutes ago, but right now it's looking dicey. Yeah, it's this awkward spot now where it's like, with the death of Hybrid, the biggest thing that they gain is map control. A lot of good vision in the river. Some of it hasn't been cleared out though from Bro. Like they need to get rid of that one ward. As here we go, there's the engage. Tốc biến lên, combo vào người của Lava đến từ vị trí của Zeus. Bồi theo đó là một cái mưa đại bác đến từ vị trí của Daylight và những thành viên bên phía Brion họ đang phải tháo chạy khi mà lượng sát thương dồn vào đến từ bên phía KT Rôn Stơ đang là quá nhiều và Brion họ không hề có cơ sở để có thể chuẩn bị trước cho pha giao tranh này. KT Rôn Stơ cùng với lại Brion họ đang chia người ra để ăn những cái mục tiêu lớn trên bản đồ, nhưng người ăn được trước là KT Rôn Stơ và họ cũng đe dọa lên cả con Baron, cái thứ mà Brion đang ăn. Điều đó khiến cho Brion họ bắt buộc phải lùi lại và đây sẽ là con Baron cùng với rồng nghìn tuổi dành cho KT Rôn Stơ, một nước đi lợi thế rất lớn về phía trước. We can take a look at this once again. This is just a really nice engage though from Zeus. So một pha giao tranh và một sự quyết đoán rất nhanh đến từ vị trí của Zeus. Ngay khi Zeus anh ta combo vào Lava, anh ta trúng tới một cái lao đến từ vị trí của Gideon và một cái mưa đại bác được thả ra đến từ vị trí của Doran. Lượng sát thương là quá kinh khủng. Điều đó khiến cho những thành viên bên phía Brion không kịp trở tay và như mình đã nói, tưởng chừng như là cái bộ đôi Hoya cùng với lại Daylight này rất là dễ combo nhưng mà không thật sự. Cái con Na này, nếu như những pha giao tranh mà nó không có dạng Na khổng lồ thì câu chuyện gần như là toan. But this is like now you're facing Elder and actually I might retract my early statement. I don't know if it's doable. Elder and combination of Elder and Baron generally is kind of end of the line. Not a lot you can do to outplay that, but maybe. Yeah, I mean, Riot kind of set up those buffs this season, especially to stop some of the crazy games that we were having where they just never ended and went to like 90 minutes. So they buffed Baron, they buffed the Elder. Wow, and that does a lot of damage though right now. So, tạm thời bên phía KT Rôn Stơ họ đang có sức mạnh ở cả con Baron, vừa cả bùa lợi Baron và cả bùa lợi rồng nghìn tuổi. Bên phía Brion họ nên hạn chế giao tranh ở thời điểm này, nhưng nếu như họ hạn chế giao tranh thì bên KT Rôn Stơ lại quá thoải mái để có thể đẩy đường một tình huống tiến thoái lưỡng nan dành cho bên phía team Brion. Và chúng ta hãy cùng xem rằng là họ sẽ xử lý cái tình huống này như thế nào, bản lĩnh của họ sẽ như thế nào trong pha thi đấu này. Thêm một trụ nhà lính nữa bị đập đi và cái nhà lính khu vực đường dưới đang chơi trọi ra phía trước. Một pha ánh trăng dẫn lối đến từ vị trí của Hena nhưng không có quá nhiều tác dụng vì chiêu cuối đó nó không trúng bất kỳ ai bên phía KT Rôn Stơ. Thêm một nhà lính nữa bị đập, hai nhà lính dành cho phía team KT Rôn Stơ và có vẻ như là KT Rôn Stơ họ quyết định lui rồi và bùa lợi rồng nghìn tuổi đã hết tác dụng. It's not a lot more you need to do. We've seen this exact situation earlier tonight. You get the 2 inhibitors, then you run with 5 people towards the top side and basically let the Winions do the work for you. Họ còn 30 giây cho bù lợi Baron. Liệu rằng họ có thể tận dụng điều này để đẩy nốt cái đường trên hay không? Hay thậm chí là một cái trụ của khu vực đường trên thôi. 20 giây. Đô có mặt ở đây. Anh ta có muốn đánh vào vị trí của Hoya không? Câu trả lời là có nha. Nhưng không. Gideon, anh ta vòng ra phía sau nhưng anh ta cũng đã thấy được sự xuất hiện của Ulti. Đơn giản là lùi về mà thôi. Not quite long enough, I suppose. And they're just going to slow push here into this top turret with the pressure that's coming into both the mid and bottom lanes. That's the way you do it here, pretty standard. The contrast of like seeing like trying to clear a normal super minion wave, and then often we just saw Hena do this to wave. It's really funny. Đây là khoảng thời gian khi mà cả hai bùa lợi đều hết và những mục tiêu lớn trên bản đồ đều hết. Bên phía KT Rôn Stơ đơn giản là họ chỉ kiểm soát toàn bộ những lượng tầm nhìn ở trên bản đồ này, ngoại trừ cái nhà chính, ngoại trừ khu vực nhà chính bên phía Brion mà thôi. Và Brion họ cũng không thể làm gì khác ngoài việc đứng co cụm trong nhà.
và chờ một phép màu xảy ra. Trong lúc đó thì farm lính để cố gắng cải thiện thêm những lượng kinh tế. And then finish off the game that way. Is it necessary? Absolutely not, but seems like that's the approach that they're taking. Yeah, you know, you get like maybe like a 10% extra chance to win the game just by waiting and taking the objective. So that's what we're gonna do. It's the right thing to do, you know. Just playing the game the way it is designed, and I don't mind that. We'll see if Bro are able to get any crazy stuff going. It's not gonna be. They're not going to spawn at the same time, so it's not like they could rush for the Baron or anything like that, even if they had 5 members available. Still dealing with pushing out these waves. Henna is basically on clearing all the waves duty. Because nobody else quite has the same amount of wave clear that he does. Tuy nhiên có một tín hiệu đáng mừng bên phía đội tuyển Brion, đó là Aphelios. Anh ta đã gần xong cho mình được món đồ thứ 6. Và như những anh em nào mà chơi Liên minh điện thoại thì cũng đã biết rồi đó. Aphelios là một con tướng rất là mạnh về giai đoạn cuối trận đấu, khi mình đã có đủ hoàn toàn 100% lượng sát thương cũng như là lượng trang bị. Và đây, chúng ta hãy cùng xem bản lĩnh của Henna thời điểm này. Liệu rằng anh ta cầm một con Aphelios 6 đồ, anh ta có thể gánh được những người đồng đội của mình và gánh cho đội tuyển của anh ta tiến đến chiến thắng trong ván đấu này hay không? Công ty anh ta đã phải tốc biến lui về rồi. Anh ta chỉ có một cái tốc độ chạy là nhanh thôi, chứ độ trâu bò của anh ta so với Zeus thì có vẻ là không bằng. Bên phía Brion họ đang dùng người ở đây. Delay, anh ta có một pha lao lên, anh ta có một tình huống lao lên. Zeus, anh ta lao lên, anh ta cố gắng làm một điều gì đấy, anh ta cố gắng phá quấy những người đối thủ để cho những người đồng đội của mình có thời gian gây sát thương. Nhưng điều đó là không thể, bởi vì mọi người bên phía Brion đều đã phải nằm xuống, 1 người, 2 người, 3 người, còn mỗi mình Lava ở đây thôi, và người cuối cùng cũng đã phải nằm xuống, đó là Henna. Và đây, quét sạch dành cho Rôn Stơ, đồng nghĩa với việc kết thúc ván đấu đầu tiên và chiến thắng dành cho Rôn Stơ. Tất cả đã kết thúc với Brion rồi, không còn bất kỳ một cơ may nào để có thể lật lại cho ván đấu này được nữa. Một pha giao tranh tưởng chừng như là Henna sẽ có thể bắn hết, nhưng không. Rôn Stơ họ biết chọn mục tiêu, họ đã nhìn ra những mục tiêu một cách rất sáng suốt, họ bắt trước những mục tiêu yếu hơn, ít hiệu quả trong giao tranh hơn, và những mục tiêu tăng đã không còn sống sót để có thể bảo kê cho Henna bắn. Và 1-0 dành cho Rôn Stơ. That's risky, right? Like that doesn't work every time. That's not one for the long term. It's a bit of a problem, and I think it's a really big risk you take. Like, và hiện tại thì chúng ta sẽ cùng đến với một ít phút nghỉ ngơi trước khi quay trở lại với ván đấu thứ 2 trong lại trận giữa Rôn Stơ cùng với lại Frederick Brion. Trong khoảng thời gian nghỉ thì nếu như bất kỳ anh em nào muốn tham gia đặt cược cho bộ môn Liên minh điện thoại, anh em có thể tham gia qua đường link llfb88.com mình có để trên màn ảnh đây. Trang đặt cược cho bộ môn Liên minh điện thoại, anh em có thể tham gia dự đoán trúng thưởng không chỉ ở giải đấu FCK mà còn tất cả các giải đấu khác trực thuộc bộ môn Liên minh điện thoại. Ngoài ra, nhà cái FB88 vẫn còn có rất là nhiều kèo cược cho anh em ở các bộ môn khác nhau. Và hiện tại thì mình xin phép nghỉ ít phút trước khi quay trở lại với ván đấu thứ 2. Once the Baron and the Cloud Soul kind of became, you know, important or part of the game, then we started to have some action. I was secretly hoping that we would break the lowest kill record, which was 8, by the way, by Frederick Brion, total, but not the case this time around, unfortunately. We had, I think, 19 kills in that one, with all of the crazy action at the end of that game. It's like so many records that we got close to but then didn't hit, and then in the end you end up with just a game where like one team waits for Elder and then wins like 2 team fights and then ends the game. It's an LCK classic, but not necessarily a fan favorite, I'd personally say. Yeah, sometimes that's the way it goes. That's the way the cookie crumbles, and hopefully game number 2 is a little bit more entertaining. That's all I can hope for everybody that was watching. But we're going to take a look at some of the post-game stats and kind of break down exactly what this game was all about. So it was pretty much Henna up against Doran, as you can see here in terms of the damage numbers at least. The Udyr didn't really do anything this game, unfortunately. Doing less damage than Rel is
that's real bad. That's not good. Rel has effectively no damage. Like she's super strong, right? Like incredibly good in team fights and setup. But yeah. And I was like, I'm not a fan of this Gangplank pick. You know, Azir Gangplank, it's kind of risky. But if nothing happens for the first 20 minutes, perfectly fine. Yeah. If they don't punish. From the jungle part những số rất calling up rapper và còn tích nói tới trong mấy rapper so check out to nếu mà sai thì Godfather ở quên banner cùng bữa yêu all my brothers để về hàng không clothes ẩn mặt là chẳng anh đem mặt làm đâu mà đi everything is right come closer đi anh xăm đêm môi đằng sau alright thằng kia biết em fucking up down set your mouth come to xem vào cause I will be your fuck player you are my favorite flavor look into sound oh my god nhìn như Kylie Moore gọi em Michael lên một shop lăn lầu 2 đi nhỏ cô em Dior yên em hứng thuần như là Melody Moore sao project long lên là đến tụi mình thor your body lo lực như con sông từ Miami wall I don't wanna be your love I just want to leo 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 I don't wanna be your love I don't wanna be your love I don't wanna be your love I just want to leo em nằm nghiêng từ như là quyên ngủ ở bên cạnh gym đi ngủ yên chỗ thường cho hàng nơi chẳng vô thời gian vừa shot by Adi Cream SPF fit thì chắc bên Gucci the matte looking blue inside a sick inclusive who we chỉ cho anh xin tự thú y đừng cho tình yêu mà đuối please teach me how to love like Blue Wayne thôi để em ngồi chiếu trên quen em vẫn có thanh niên cho im you gotta let it go đừng thêm vào flame cho cầu she gotta burn it all I just wanna cry sao ngon mày đừng cấm tao but I want the cơn mưa rào and then must for one now mày ngon làm cấm tao đau một lần là finish definitely sau lao khi nghe điện báo em anh lời đi thì when you tell me what you want to do first xin thêm rằng lấy con lời cay if you hợp như lần tham rồi màu lần này buồn lâu ghê trên đường băng cầm si kẹp quan quay nhưng vẫn quanh ngàn qua lại như một thói quen never change standing in the blister rain cold winter rain wishing we meant somewhere different đừng về thằng bác lớp đèn chiếu chiếu làm sao kiếm ra tình yêu bên trong những lời bên kèo thêm view yeah just like finds out and falls in có thể tối nay em ở bên ambulance down and trembling feeling like it's gonna rain but it never rain but I know something oh God oh God oh God oh God oh God but I know something oh God oh God oh God oh God oh God
trong những giấc mơ tối nay, điều gì làm em lặng nhớ, chẳng còn nồng ấm với người đâu ấp hối thay. Anh ta chỉ là đồ bạc nhớ, là nhìn câu nói rồi em nghe đến muốn trôi tay. Em chỉ là thứ mà anh ta đang nhớ, vết thương trong tim này đâu phải là do lỗi ai. Tình yêu như là những mạch trời, bước chân siêu vẹo mang theo trái tim đầy theo, đi vào bar đêm nay em muốn sâu sâu, cài trên tóc nốt thái mèo, em nói giá em hay treo, thò mặt trai nghèo ăn tiền ở đâu rồi. Người con gái thân ngoan hiền, nhìn thằng nái dưới đắm nghiền, nhìn lại chuyện miệng của em chưa đành nghiền, tìm đâu hạnh phúc trong tấm lâu, cảm giác buồn nhau lúc tối đầu, chung từng tiền bao nhiêu buồn phiền tan biến. Em chẳng thể nhớ được một chuyện đã xảy ra tốt mà. Lừa dối trời dối má, là em đâu thể nào giữ được một trái tim mặn mềm, một trái tim mặn mềm, một trái tim mặn mềm. Là vì em đâu thể giữ được trái tim mặn mềm, một trái tim mặn mềm, một trái tim mặn mềm. Bước chân siêu vẹo mang theo trái tim đầy theo, đi vào bar đêm nay em muốn sâu sâu, cài trên tóc nốt thái mèo, em nói giá em hay treo, thò mặt trai nghèo ăn tiền ở đâu rồi. Người con gái thân ngoan hiền, nhìn thằng nái dưới đắng nghiền, nhìn lại chuyện miệng của em chưa đành nghiền, tìm đâu hạnh phúc trong tửu lâu, cảm giác buồn ngao lúc tối đầu, chung từng tiền bao nhiêu buồn phiền tan biến. Tay như là trong trường, tay một ly cà phê và tay xưa đã không một đường. Em nhảy dao vì đâu còn mê, theo hình bóng của ghé Hà Lan, lối đi khó lường không thể nhóc đường, để vòng tay hoàng gia đầm nghe, nhưng thằng hề nhưng anh không muốn, fucking muốn, nhưng vẫn đau thương trong tình huống không được cứu, khi mà con tim đã tổn thương trong muôn nước, đưa bàn tay cho vào nơi tổn thương, nghe theo đây là yêu hay là nước, nhưng mà sương ương lắm chân ngang lưng trắng những đá, cứng lắm chân ngang lưng trắng những đá, cứng lắm chân ngang lưng trắng những đá, cứng lắm chân ngang lưng trắng những đá. Cha mẹ nói lớn cho anh quen con ghê hai lưng mà I got 22 phân, so I always gonna die được I ever hot, not only trai nhưng I'm a student nghèo vượt khó, Tom and Jerry mèo được cho flow tùm lum cho tụi nó không theo được. Fuck everybody in this fucking room, fuck everybody in this fucking room, fuck everybody in this fucking room. Obama ya năm qua thăm và cho đồ ăn Donald Trump đang bị cúm. Obama ya năm qua thăm và cho đồ ăn Donald Trump đang bị cúm. Qua thăm Donald Trump cho đồ ăn, cho đồ ăn. Nói rồi làm trái tim đau khi đã yêu nhau trong đời, khi đã từng yêu thật rồi. Tell me why, sao em lại nói dối, sao em lại nói dối, sao em lại nói dối, sao em lại nói dối. Special lần đầu tiên, khởi động game màu im, bằng lòng cho em màu tím. Rebel gives you win, no
vào cho tối thì không níu yeah. Hôm qua người nói em sẽ be yeah. Mà sao lại tới làm chi yeah. Oh shit, chẳng thể nói lên nước cao xin lỗi em yeah. Và lời gian dối em đã trao em mỗi đêm em pull up my pants when em bước đi là nghe mới em ra không nói chi bằng nhạc cũ trung tâm để xóa dịu bầu không khí nó rồi tìm anh em oh yeah nó rồi làm trái tim đau khi đã yêu nhau trong đời yeah. Khi đã tìm nhau trong đời nói dối về lời mất tình nói dối về lời mất tình nói dối vì người ta khi hãy nên thật thà nên nói dối nói dối sẽ mất tất cả nói dối là telling lies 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 you're telling me em đang đi cùng your baby tonight birthday party gọi điện mời nhau say xỉ chỉ có điều là hơi đang ở phòng anh trên GPS em đang nhà phòng nhà so where you are right now của em giúp có cháy nào làm cho nơi em phải lo my lord simply watching bar cùng với idol ta sao you smile em vui tươi hơn khi đi bên anh khi đi em lắm sao em mất được tim má em say đắm tình đi nha em và em mà bị em lên nói là em lười nha có phải em đang treo đùa anh cách không khi mày you come đúng không you got you nâng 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 you got you nâng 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 nước mắt anh rưng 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 nước mắt anh rưng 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 làm sao đang cầm khi em đang cầm nói dối là telling lies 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 một lần nói dối về lời mất tình nói dối về lời mất tình nói dối vì người ta khi hãy nên thật thà nên nói dối sẽ mất tất cả nói dối làm tim thân em oh yeah nói dối làm trái tim đau khi đã yêu nhau. Hello tất cả anh em. Hiện tại thì chúng ta đang chuẩn bị quay lại ở ván đấu thứ hai giữa cặp đấu của KT Rôn Stơ và Prion. Mình rất mong đây sẽ là một trận đấu có 3 ván đấu, bởi vì đây nếu như đây là một trận đấu có 3 ván đấu thì chúng ta có thể thấy được KT Rôn Stơ họ không phải là một đội tuyển bạc nhược trước Prion. Mình xin lỗi, thì Prion họ không phải là một đội tuyển bạc nhược trước KT Rôn Stơ và họ vẫn có thể có khả năng để tranh một suất là mình nói sao nhờ, tranh một suất playoff khi mà giai đoạn lượt về kết thúc. Rất mong ván đấu thứ hai này Prion họ sẽ có chiến thắng để trận đấu này, cặp đấu này sẽ được định đoạt ở ván đấu thứ ba. Tạm thời ghét coi việc đó, chúng ta cùng tiến vào lượt ban ở trận đấu thứ hai. Prion họ ban đi cho mình những lượt ban như là Samira, Stress và Nidalee. Bên phía KT Rooster, những lượt ban của họ là Udir, Seraphine. Và lượt ban cuối cùng của tên ban đầu tiên của họ sẽ là, theo mình nghĩ sẽ là Rail. Không, lượt ban thứ ba đó là vào Kaisa. KT họ quyết định đánh một lượt cấm vào vị trí xạ thủ của bên phía Prion. Yeah, I think I wouldn't mind the Rel. I don't think the Rel pick was the problem. I think she's still super powerful, and we even saw some glimpses of it, right? Where if Fred and Brian were actually on the same page with the engages that they went for, both Hoya and Delight having multiple moments in their game where like they go in and then the rest of the team goes back
all the rest of the team is like kind of posturing, right? Like Hannah throws a Moonlight Vigil and then there's no follow-up. It's just, it's a bit awkward. And I'm hoping to see a pivot from Fredabrini here, just lock in a tank early, like maybe do it in your next rotation. And if you get counterpicked, it's not good. It's going to feel unfortunate, but with how that initial matchup between Doran and Hoya kind of panned out, I feel like that's just a loss you're gonna have to take. Ở lượt chọn đầu tiên bên phía Brion họ chọn cho mình đó là Rel trong tay của Delay. Họ tiếp tục đánh con bài Rel và bên phía bên kia KT Roster họ cũng không có bất kỳ lý do gì để thay đổi những sự lựa chọn của mình. Tiếp tục là Alistar trong tay của Zeus và Azir ở khu vực đường giữa sẽ là trong tay của Dove. That's a possible snack. I love that. Charlie's paying attention for sure. She's very adamant about the Azir pick. Not very happy. Still don't know if the chat can hear my cats. You know, I had confirmation behind me that earlier they could. So and otherwise, just take my word for it, everyone. I would never lie to you. He would only mention it if he could hear it himself. So there's that. We're gonna get Kalista Rell here alongside a Lilia, so a little bit of a different flavor for the side of Bro. I quite like the Kalista. I think that there's a reason why she's been banned away a lot. It gives the Rell one of like her weaknesses. As mentioned before, I think without flash or initiation isn't the best unless you can get like a blind hex flash. But the main thing is that once she goes in, if your crash down doesn't work out, you're in for a really rough time. And that's really alleviated by the Fate's Call. Also have a lot of pressure. It becomes harder to dive onto Kalista, and Kalista is one of those champions. Những lựa chọn tiếp theo Brion họ chọn cho mình đó là Kalista. Như vậy chúng ta sẽ có bộ đôi đường dưới bên phía Brion là Kalista cùng với Rell. Và người chơi đi rừng Ulti. Ván thi đấu này anh ta sẽ thi đấu cho mình con bài Lilia. Bên phía KT Roster, những lựa chọn đơn giản mà thôi. Khi mà Samira và Rell, mình xin lỗi, khi mà Samira và Kaisa đã bị cấm đi, thì sự lựa chọn tiếp theo chính là Saya. Đây sẽ là ván đấu Hybrid anh ta cầm Seiya. Nhưng mình phải nói một chữ nhưng, đó là Hybrid anh ta đánh con Seiya không được tính cho lắm. Thật lòng mà nói câu chuyện là như vậy. Theo mình nghĩ thì Hybrid anh ta đánh con Seiya hơi đuối hơn so với những người chơi xạ thủ khác thuộc khuôn khổ LCK. Really great disengage, and they have a pretty nice range advantage as well, and kind of like anti-engage as well. So we'll see what they go for here. They're going to go ahead and ban away the Gnar and the Scion and say, well, we're not going to let you compound with some of the stronger champions along your theme. And you can see that it's a similar idea on the side of Bro as they take away Hecarim and Renekton, which is pretty interesting. I'm not sure that's exactly what KT were looking for. And here we go. We got Kane. He's back. Gideon is going to earn a lot of fans đang mong đợi là đây. Kane trong tay của Gideon ngày hôm qua, đúng như các bạn nghĩ, đúng vậy, mình đang nói đến đó chính là ngày đâu, mình xin lỗi, ngày hôm kia khi mà KT Roster họ phải đối đầu với lại Damwon Kia, thì bên KT Roster họ đã phải đối mặt với con Kane trong tay của Canyon, một con Kane set đánh rất là kinh. Và ngày hôm nay Gideon anh ta đã tái diễn lại cái con Kane này, và liệu rằng anh ta có phải là một bản nâng cấp của Canyon hay không? Thực chất thì mình nghĩ ở thời điểm hiện tại nếu như anh ta bằng được khoảng 70% của Canyon, đó cũng là một tín hiệu tốt rồi, bởi vì anh ta vẫn còn là một player sinh năm 2003, một player có tuổi đời non trẻ. Và những lượt pick cuối cùng bên phía Brion đó là Orianna khu vực đường giữa trong tay của Lava, và Aatrox khu vực đường trên trong tay của Hoya. Lượt pick cuối cùng bên phía KT Roster là Gragas, rất đơn giản mà thôi. Khi gặp Aatrox thì pick Gragas. Như vậy chúng ta đã có đội hình chính thức của cả hai đội. Brion ở ván đấu này họ sẽ xuất phát bên phía đội xanh. Khu vực đường trên, Aatrox trong tay của Hoya, Ulti cầm Lilia đi rừng, Lava cầm Orianna đi mid, và bộ đôi đường dưới là Kalista cùng với Rell trong tay của Hannah và Delight. KT Roster bên đội đảo Gragas trong đây. Xin lỗi. Hơi sặc một chút, xin lỗi này. Gragas trong tay của Doran khu vực đường trên, Kane trong tay của Gideon, Azir trong tay của Dove, và bộ đôi đường dưới Hybrid và Zeus sẽ là Saya cùng với Alistar. Chúng ta
những ngày thi đấu vừa qua khi chúng ta tiến vào phiên bản 11.3, lần lượt chúng ta đã thấy được những sự lựa chọn mới, những chiến thuật mới cũng như là những lượt ban pick mới. Và chúng ta hãy cùng xem trong ván đấu này liệu rằng Brion họ có thể vùng dậy giành lấy cho mình một ván thắng để kéo dài trận đấu đến ván thứ 3 hay không, hay Rôn Stơ họ sẽ tạo ra một thế áp đảo cho Brion thấy được họ không phải là một đối thủ dễ bắt nạt và giành lấy chiến thắng hay không. Kết thúc là chọn ngày hôm nay. You have a Rel and a Lilia, right? Like none of these provide you with a lot of range, and then your main tool to make that happen is either like a big engage from Rel or an Orianna, like empowered speed up, and then maybe a flank from Aatrox. But all those things kind of pale in comparison to the power of a Shurima Shuffle, a Feather Storm, an Explosive Cask. And Doran, are you gonna go AP? Because that's really, like, I love it, but it's really not necessary, buddy. Như vậy là ván đấu này sẽ không phải là một con Gragas chỉ tăng đến từ Doran, không phải là một con Gragas chống chịu. Đây sẽ là một con Gragas sức mạnh phép thuật. Rôn Stơ họ quyết định chơi tới bến trong ván đấu này rồi. Đường trên Đam, đường trên anh ta lên sát thương, Gideon đi rừng cũng lên sát thương. Dove và Hybrid đều là hai vị tướng có sát thương rất lớn. Và đây, bên phía team Rôn Stơ họ quyết định chơi lớn. Cả 4 người chơi đều là những vị tướng thiên về lượng sát thương. It's not necessary at all. Like you have so much damage in this composition, and like that, if you go damage and you somehow fall behind against Hoya, then you actually have a problem, right? If you go grasp, tank, Gragas, you just never lose. Like I just don't see a way in which you can actually reliably get shut down by like Aatrox, Lilia. It just doesn't really happen. As Alistar level 1 is a unfortunate situation for whoever is the Alistar. It's not good. Yeah, the saddest cow. Yeah, you don't have any control. You just sit there, wait for the wave to shove into you. Tạm thời bộ đội đường dưới bên phía Brion đang có một chút lợi thế nhờ vào cái chất tướng Kalista này. Có thể gia tăng được khoảng cách tấn công nhờ vào việc có nội tại đòn đánh của cô ta là vừa đánh vừa nhảy, hoàn toàn kiểm soát được đợt lính đến từ bên phía bộ đội đường dưới bên phía Brion. Thi đấu rất hay và rất bình tĩnh, và bộ đội đường dưới bên phía Rôn Stơ tạm thời bị zone ra khỏi đợt lính này rất nghiêm trọng. But the way that the game 1 went, we saw no action, right? You think he's gonna look to change that up a little bit? Maybe get a little bit more aggressive this time around? That's the thing, right? Like ở khu vực đường trên thì cả hai người chơi đơn giản là những tình huống dùng chiêu thức để cấu ghẻ nhau mà thôi, chưa có quá nhiều, chưa có bất kỳ một tình huống nào là tạo ra sự áp lực đe dọa một cách to lớn lên người chơi đối thủ. And then you also want to farm because your items are pretty expensive and you're fairly reliant on them. So you're like kind of in an awkward spot where you want to do two separate things, and then if you do go for plays and it doesn't work out, you're really sad. And Gideon has gone for more aggressive pathing here, so I think he's kind of in line with what you were saying, where he's foregone his Krugs. He's also gone for pathing where he takes his wolves a little bit later, so that he's gonna. Tạm thời Hoya lợi dụng chất tướng là một vị tướng sức mạnh sức mạnh công kích, thì anh ta đang đẩy được lính tốt hơn so với Doran. Anh ta lên cho mình đó là Gragas, và cơ bản Gragas cũng là một con tướng AP, lượng đam tay anh ta không phải quá là nhiều, cho nên việc Hoya đẩy lính tốt hơn so với Gragas, so với Doran ở giai đoạn đầu game là một điều dễ hiểu. Tuy nhiên khi mà Doran anh ta bắt đầu có cho mình đầy đủ những cái combo, những cái chiêu cuối, thì việc Doran có thể dịch chuyển và hỗ trợ những người đồng đội của mình giao tranh đó và tạo ra những tình huống nguy hiểm, đó là một điều hoàn toàn có thể xảy ra. Lava anh ta làm gì thế này? Anh ta có một pha dịch chuyển khá là hớ lên, và liệu anh ta có mất tốc biến để lùi về không? Câu trả lời là không, bởi vì Ulti là người sử dụng tốc biến. Một pha thi đấu quyết đoán đến từ người chơi đi rừng bên phía team Brion. Tốc biến này dùng sát thương vào vị trí của Dove,
Và khi anh ta nhận ra rằng anh ta có thể tốc biến thì lượng máu lúc đó của anh ta đã bị tụt quá thấp. Anh ta quyết định giữ lại cho mình cái tốc biến và chấp nhận mất mạng chiến công đầu vào tay của UMT. Đột ngay lập tức anh ta dịch chuyển quay trở lại khu vực đường. Anh ta không muốn mất đi cho mình những đợt lính cũng như là những lượng kinh nghiệm nhất định ở giai đoạn đầu game. Chiến công đầu dành cho Brion tạm thời. Họ vươn lên dẫn trước về mặt lượng tiền, một con số khoảng 900 tiền. Trade down on him. You reduce his health bar to I don't know, like what was it, 20-30%, and you're honestly good, right? You don't need to really do more. You can just get a free back. He's forced to like run all the way back. So if you just back off here, đây một tình huống tưởng chừng như Lava sẽ phải mất tốc biến hoặc tệ hại hơn là nằm xuống, nhưng không. Điều bất ngờ, người nằm xuống lại chính là Đồ. Một tình huống tiến ra và hỗ trợ người đồng đội của mình kịp thời đến từ vị trí của UMT. Absolutely, just tunnel visioning a little bit there, and keep in mind that there's Dark Harvest as well on UMT, so. You're giving over more than just a kill. You're giving stacks on to that rune, and you're just making his life so much easier. He's got 2 stacks already. Kane has 1. Remember what I was saying about UMT? You know, like kind of maybe you will get an advantage. He's up 2 levels. Gideon is level 4, so there's early attempts from Kane to get something going. Didn't really work out, and this is where the Lilia shines, right? Like Lilia is a champion that can have some difficulties if she falls behind or if she gets invaded. Lilia tạm thời anh ta đang dẫn trước so với Gideon khá là nhiều về mặt chỉ số lính, khoảng 10 chỉ số lính rừng. Đó là một con số không hề nhỏ. Và với cái việc mà Lilia là một con tướng có thể có một cái tốc độ farm rất là nhanh như thế này, việc mà Gideon trong khoảng thời gian tiếp theo anh ta có thể bắt kịp chỉ số farm so với Lilia yêu cầu phải có liên tục phải có những pha thi đấu rất là sáng suốt đến từ vị trí của Gideon. UMT anh ta đang trốn ở đây, không hề có lượng tầm nhìn đến từ bên phía Rôn Stơ. Và nếu như trúng một pha bóng ngủ thì không, UMT anh ta không kích hoạt cho mình cái rù ngủ, cũng như không tạo thêm bất kỳ một tình huống nguy hiểm nào lên người của Đô. Đơn giản là một tình huống phóng ống mà thôi. And you get Lava now to get on the hype train. Everybody begins to invade. You try to snowball that lead that you have. And Kane is just back there. He's like, okay, I'll see you guys in like 25 minutes. Don't have too much fun without me. I don't want to miss anything, but unfortunately, he might. The interesting thing here, though, is that okay, he's not going to go for the dragon, but will just look for the red because he knows he was invaded. Anh ta có mặt ở bãi red của bên phía Brion. Không, như vậy là sẽ có một tình huống băng trụ hay không? Theo mình nghĩ là không nên, bởi vì thời điểm như thế này thì Hybrid anh ta hơi thiếu sát thương, nhưng đã có Đô đó rồi. Một tình huống băng vào đến vị trí của Rút và Hena anh ta tốc biến đi, nhưng anh ta không thể thoát được trước lượng sát thương đến từ vị trí của Hybrid. Một mạng dành cho người chơi xạ thủ bên phía team KT và họ đang muốn bắt thêm vào vị trí của Delight. Anh ta còn tốc biến, anh ta còn cả thiếu đốt, nhưng anh ta biết rằng nếu anh ta tốc biến mọi chuyện cũng không thay đổi được gì. Anh ta quyết định xếp thêm một mạng ở đây, giữ lại cho mình cái tốc biến. 2 mạng dành cho KT, một tình huống di chuyển và băng trụ rất tốt đến từ vị trí của Gideon cũng như là Đồ. Hai người đi rừng, họ ăn rừng sát cạnh nhau, tưởng như rất xa nhưng mà lại rất gần, và UMT anh ta phát hiện ra điều này nhờ vào cái máy quét hashtag mà anh ta đang bật. Sau 2 mạng của vừa rồi thì lượng tiền chênh lệch của bên phía Brion lên trên với lượng chênh lệch về tiền của Brion với KT Roster đã bị rút ngắn đi khá là nhiều. Con số chênh lệch hiện tại chỉ còn khoảng 2 đến 300 mà thôi. Một pha di chuyển và băng trụ rất tốt đến từ những thành viên bên phía KT Roster. Rút anh ta chủ động dùng cho mình cái tốc biến. Và khi Hena anh ta kịp tỉnh để dùng cho mình một cái tốc biến thì đã quá muộn, anh ta không còn bất kỳ một lối thoát nào để có thể thoát đi trong cái tình huống vừa rồi. Và Delight anh ta cũng bị giữ lại luôn. Người thi đấu hay nhất trong tình huống này có thể nói, có thể gọi tên Zeus. Không biết anh em có để ý hay không, chứ mình để ý thấy Zeus đánh anh ta sử dụng tốc biến rất là chủ động nha. Cứ thấy bất kỳ một cơ hội nào có thể là anh ta tốc biến lên, anh ta combo luôn. Một người chơi hỗ trợ rất tuyệt vời ở bên phía KT Roster. Và khi mà không có đủ
Mình xin lỗi, khi mà có đầy đủ nhân lực cũng như là lợi thế ở khu vực đường dưới, Rôn Stơ họ tiến hành ăn đi cho mình con rồng đầu tiên của ván đấu. Đây là một con rồng nước và bên phía Brion họ không có bất kỳ ai ở đây để có thể can thiệp. Một pha thùng lựu nổ đẩy lùi được Hoya về đến vị trí của Doran, nhưng pha đẩy lùi đó vô tình lại là một con dao hai lưỡi và điều đó khiến cho Doran anh ta phải mất cái tốc biến để có thể thoát đi một cách thành công. You could be grasped, Gragas. You could be fine, but I mean, in team fights, Doran will have a lot more impact. I think against champions like Lava in particular, who's fairly immobile, and just in terms of sheer disengage power, you will still have a lot to offer. But it just seems like more something that you go for fun. It's not like you need AP damage when you have an AZ in your team, but it's something that I don't think we need to go over too much. Just Bro in the Light, or Hen in the Light, they've seen this one before. Oh boy. Đã có sự can thiệp đến từ những thành viên bên phía Rôn Stơ đây. Thêm một màn nữa dành cho Hybrid, một pha lệnh sóng âm đẹp đến từ vị trí của Lava để ngăn cản cái bước tiến đến từ những phía những thành viên bên phía Rôn Stơ. Và double kill dành cho Lava. Một pha băng trụ tưởng chừng như rất thành công dành cho Rôn Stơ, nhưng không. Có một cái dịch chuyển đến từ Lava xuống khu vực đường dưới và sau đó là một pha lệnh sóng âm trúng được hai người. Một mạng dành cho Hybrid nhưng đã có hai mạng phải bỏ lại, đó là vị trí của Zeus cũng như là Gideon. Does actually mean that KT get punished there, right? Like they actually have to give up, but crucially, kills on Hybrid were not found. He still has his bounty available. He was still able to pick up the wave. He was still able to pick up the plates. So Hybrid is getting increasingly fed. The downside for KT is that the money went on to Lava. And if there's someone who can carry this game, it's probably going to be the Orianna. Yeah, you'd have to imagine. Here's just, you know, Một tình huống tưởng chừng như là băng trụ hoàn toàn thành công dành cho bên phía KT, nhưng Lava anh ta đã nhanh tay, anh ta dùng cho mình cái dịch chuyển xuống khu vực đường dưới, một pha xoáy đôi rất đẹp và sau rút người còn lại tiếp theo phải nằm xuống, đó là Gideon. Double kill dành cho Lava. Ồ, hình như điều mà mình bỏ qua trong pha giao tranh vừa rồi, đúng rồi, điều mà mình bỏ qua trong pha giao tranh vừa rồi chính là cái hạt lăn lóc đến từ vị trí của ulti. Nó cũng phần nào góp thêm sát thương và giúp cho cái pha combo của Lava vừa rồi có thêm một phần uy lực. Like a four-man dive, but what happens is that it's a three-man dive against two people, and then there's an Orianna teleport, right? So a little bit disjointed there from KT, and looks like Gideon does have his form available now, meaning that he will be a very happy Kane, but he's 1.3k gold behind his opponent, so actually making plays is still going to be pretty hard. Another bowling ball, it's gonna hit them all. There's another one. Liệu rằng có một pha băng trụ nữa hay không? Trong ván thi đấu này tính hiện tại là đây mới chỉ là phút 12, nhưng Rôn Stơ họ đã sử dụng, họ đã có 3 pha băng trụ liên tiếp vào khu vực đường dưới của bên phía Brion. Chúng ta hãy cùng xem tình huống này. Liệu rằng không, Gideon theo mình nhận định thì trong ván đấu này anh ta đang hơi mờ nhạt. Thực sự là như vậy. Trong ván đấu này anh ta đang hơi mờ nhạt. Thậm chí là kể tới thi đấu trước khi anh ta cầm cho mình con Nidalee thì hiệu quả của anh ta so với ulti không phải là quá nhiều, mặc dù cho ulti anh ta thi đấu một con Udyr lên tay. Và thêm một tình huống trượt xe đến từ những game thủ chuyên nghiệp thuộc LCK. Thật sự những người chơi này họ trượt xe một cách liên tục, rất là buồn cười. And it does mean that he's Shadow Assassin King, right? So that actually does give him a lot of considerable power that they would otherwise not have. And in hindsight, like I was seeing the tạm thời lượng điểm qua một chút về lượng tiền chênh lệch cũng như là lượng lính. Brion họ đang dẫn trước so với đối thủ khoảng 1.500 tiền, nhưng lượng chênh lệch ấy là không đáng kể khi vị trí quan trọng nhất, một trong những vị trí quan trọng nhất là vị trí xạ thủ, thì bên phía Brion lại đang thua thiệt khá nhiều so với Rôn Stơ. Khi mà Hybrid anh ta đang có cho mình 2 mạng hạ gục, thêm đó là khoảng 15 chỉ số lính chênh lệch so với Kalista, và Kalista thì anh ta đã phải nằm xuống 2 lần, một bước lùi khá lớn về lượng kinh nghiệm cũng như là về lượng kinh tế trong ván đấu này.
Extra speed just zooming around. He'll be hard to lock down. At least Hoya able to steal away one thing. And again, he's been kind of forever alone up on that top side. I suppose that and Lava invaded that one time. But that was just on the enemy red buff. They didn't want to help out their buddy Hoya too much. So they'll just leave him alone. Nope. No help for old Hoya. He's just... he's Aatrox. He's probably going to look for a teleport flank, maybe some skirmishing if the rest of his team calls upon him. But outside of that, trận đấu này đang tiến vào những sau những nhịp độ, những tiết tấu giao tranh liên tục ở khu vực đường dưới, thì bên cả hai đội đang chủ động thi đấu chậm lại, kiểm soát cho mình những lượng tầm nhìn nhất định. Và ulti, anh ta đang tiến vào ăn cho mình con rồng đầu tiên dành cho đội của anh ta. Đây là một con rồng đất, còn 3.500 máu không. Anh ta quyết định lui. Anh ta nghĩ rằng hành động đó hơi mạo hiểm, vì thế anh ta quyết định lui lại. Và bên phía Rôn Stơ, một lẽ tất nhiên rồi, họ tiến ra và kiểm soát ngược lại lượng tầm nhìn ở khu vực rừng, ở khu vực bờ sông con rồng này. Yeah, we get some good action. I feel like it's more even this time around. And even Bro have a decent shot at this one with a nice little lead that they have brought for themselves. I'm not a huge believer in this AP Gragas, although I do know what he is capable of. We've seen him one-shot in a mobile mid laner. I think it might have even been in Orianna in the past, but I'm gonna hold that thought. We có một pha giao tranh ở đây, đã có dịch chuyển xuống đến từ vị trí của Lava, kèm theo đó là một chiêu cuối đến từ vị trí của Hena, nhưng đơn giản là một tình huống tốc biến về của Gideon. Khoan, hình như là mình thấy cái pha này nó hơi quen. Trong đầu mình đang nhảy ra một cảnh déjà vu. Liệu rằng đây có phải là cái cảnh mình nghĩ trong đầu hay không? Sẽ có một pha giao tranh hay chăng? Rút, anh ta có một pha combo lỗi vào người của Delay và anh ta bị bắt trở lại. Anh ta mở cho mình một cái bất khuất, nhưng anh ta vẫn tốc biến qua tường để đảm bảo hơn cho mạng sống của mình. Một rồng dành cho bên phía Brion. Đây là con rồng đất và đây sẽ là một ván đấu có linh hồn rồng lửa tạm thời. Lợi thế đang nghiêng một chút về cho Brion khi họ dẫn trước đối phương khoảng 1.000 tiền. Nhưng vừa rồi ai trong chúng ta cũng, anh em mình đều thấy được, mình và các bạn đều thấy được cái pha lệnh sóng âm hụt của Lava. Nó hơi fail một chút, nhưng không sao. Có chiều cuối thì cứ dùng cho nó hồi thôi, không sao hết. Và Gideon, ván đấu này anh ta vẫn chưa có quá nhiều tác dụng. Một con Ken xét thủ nhưng lại chưa thể gây được quá nhiều tác dụng lên những vị trí chủ chốt bên phía Brion. Có lẽ đây sẽ là một ván đấu mà Kalista, mình sẽ lỗi, đây là một ván đấu mà Rôn Stơ họ phải thi đấu cẩn thận hơn, chừng mực hơn. Và với việc Gideon không có nhiều tác dụng bằng ván thi đấu trước, họ nên cẩn thận hơn với vai trò người đi rừng của mình, bởi vì như vậy thì sẽ không khác gì là 40 năm cả. Với vai trò người đi rừng của mình. Còn sứ giả khe nước đang được ăn đi đến từ vị trí của Brion. Không có bất kỳ sự can thiệp nào đến từ bên phía Rôn Stơ. Hoàn toàn đây là con sứ giả khe nước dành cho Brion mà thôi. Và mình thấy là Lilia anh ta đang tiến ra khu vực đường giữa. Liệu rằng đây có phải là thả con sứ giả khe nước lên khu vực đường giữa hay không? Câu trả lời là không. Ulti anh ta quyết định thả con sứ giả khe nước ở khu vực đường trên, đồng thời tạo ra một thế băng trộn vào người của Doran. Và 3 thành viên bên phía Brion đều có mặt ở đây. Doran anh ta trúng một cái lằn lóc, anh ta trúng một pha ru ngủ, anh ta cố gắng tốc biến đi, anh ta dùng một thùng rượu nổ, anh ta làm mọi thứ để cố gắng câu giờ. Nhưng mọi thứ đều là vô vọng vì Lava anh ta đã có mặt ở đây. Đơn giản là một pha đẩy cầu cùng với một chiêu đất lấy đi mạng của Doran. Kèm theo đó là một phát hút nữa đến từ con sứ giả khe nước vào cái trụ thứ hai khu vực đường trên. Is so debilitating to play against, right? Like if you're someone like Hybrid or Dove, even Gideon, and you get caught in the wrong time by, especially in AP Gragas flash body. Và không có bất kỳ một thành viên nào xuất hiện ở đây. Điều này đồng nghĩa với việc cái trụ thứ hai ở khu vực đường trên bên phía Rôn Stơ cũng sẽ nằm xuống dưới tay của Lava. Ván thi đấu này thì đúng như mình mong đợi, Brion họ đang thi đấu tốt hơn, họ đang thi đấu chặt chẽ hơn và họ đang có một lượng tiền chênh lệch so với đối thủ là khoảng 2.000 tiền.
After last game's gangplank. Oh, Gideon, buddy. That is, it's a sad chicken. Nice try. He's forever alone. I mean, he's gonna have Calista as a friend, I suppose. But a nice chicken skewer. He was running after Kane. He's like, please take me with you. Like, I'd like to hang out. And Kane was like, no thanks. Cool enough for me. See you next time. I mean, why would you hang out? Why would you hang out with the big chicken when you have Dove as a Azir on your team? You have like a surplus of bird. You don't need more bird. Yeah, you don't need any more chicken. Why was he even hanging out with those popcorn chickens? Like, this is wasting his time. I think he realized that eventually. Yeah. It's not cool enough, That was a good move by Gideon. Yeah, he's new to the scene, but I think he gets it. He's got a good head on his shoulder. I mean, some of these more like esoteric parts of the league might elude you initially, but it's really good to see a player develop this much even within a series. It's very promising. Exactly. Well, this is okay. We're just doing a little bit of scouting, a little bit of poking. That's what Gideon's going to be doing for the majority of this game. Zooming around. He doesn't have a Yuumi. Do you know that interaction actually? If you have Yuumi on your back and you still go through the walls and the Yuumi follows you? I'd assume so, yeah. I'm like, what if... I don't know, like, if you, like, stay too long in the wall... But, like, does the Yuumi, like, pop off of you? I don't actually... Yeah, because, like, what if you're, like, in a wall where Yuumi... I mean, I assume, like, if you're in a wall where Yuumi can't reasonably pop out, like, she'd just be, like, dropped at a random side of the wall. That seems like the type of thing I can definitely see happen. Where you're, like, Yuumi in Kane, and then you, like, you pop out, and you're just, like, suddenly on the other end of a very awkward wall, and then you get killed, and then your team rages at you, and you're like, but it was not my fault. I didn't mean to. As Drake just gets, you know, there's topside waves to catch, I guess. So we can just just give up the Infernal Drake. Sure. Yeah, what is the idea here? Like, what are we thinking? Like, slowly. Can you break this down for us? Like, I feel like we're slowly going down the rabbit hole. It's not good. If we get a game free, I don't know the heights of casting we will reach. Yeah, this is what happens. Gideon's down 2 levels and he doesn't Có một tình huống lao lên đánh nhau ở đây giữa Ulti và Gideon. Cả hai đều dùng cho mình cái tốc biến, nhưng liệu Gideon anh ta có thể thoát được không? Ôi, lượng sát thương anh ta phải nhận đến từ cái con Baron này là quá nhiều, cũng như là lượng trang bị trên người của Ulti không phải là một chuyện đùa. Anh ta đã xong cho mình được một cái mũ trùng nguyền rủa, cũng như đó là mặt nạ Lan Dry. E-cooldown, like Shadow Step, is basically non-existent. And it looks really, really weird if you have full vision. If he did a vision of Umti, I don't know why that was, because now he gives over a free Dark Harvest stack to an already fat Lilia, who, by the way, which I really like, has gone for a more tanky build. Your offensive Lilias go for a very early Zhonya's and then into the Mythic of choice, whether that be Moonstone or, in this case, Liandry's. But with the amount of damage you already have available on your team, I think Demonic Embrace is really nice. Just for like the extra survivability it gives you in team fights. Yeah, sure. Yeah, I don't mind it at all. He's got a stopwatch on top of it, and this Lilia, she's gonna be so hard to take down. I mean, I love to see, especially Chúng ta cùng nhìn về lượng tiền đi. Hiện tại lượng tiền trên lệch lớn nhất bên phía team Rion chính là vị trí của Lava. Ván thi đấu này, Lava anh ta đang cho chúng ta thấy được một phong độ rất là tốt. Anh ta liên tục có những pha dịch chuyển tốt, có những pha giao tranh tốt, và đồng thời là luôn có mặt kịp thời để hỗ trợ cho những người đồng đội của mình cùng với cái chiêu cuối của mình. Và anh ta đang có một cái KDA là 301 với lượng trang bị rất là lớn, một dây chuyền của tháp Banshee, một vọng âm của Ludan và một quyển trượng tiên thần. So với Azir trong tay của Dove ở phía bên kia thì Lava anh ta đã có 3 món đồ lớn, trong khi Azir anh ta mới chỉ có 1 món đồ lớn và 2 mảnh nhỏ của hai món đồ nhỏ khác nhau mà thôi. We have like kind of a scale between like Zay's first game, which was super impressive, and then maybe like someone like Karis, which wasn't bad, but just kind of, it was there, right, and not a lot happened. I feel like Gideon is more towards the Karis on that scale than the Zeus thus far. Yeah, I mean, I kind of agree, but at the same time, it's like, not much has happened in this game, and like, single-handedly,
single-handedly, he's like not really able to make it happen, I suppose, himself. Whereas Zeus, he was a little bit more proactive, whereas other times he con Baron đã xuất hiện trên bản đồ và con rồng thứ tư của ván đấu, con rồng lửa, còn 2 phút nữa sẽ xuất hiện. Theo mình nghĩ rằng là khoảng 2 phút nữa sẽ bắt đầu có những pha tiến hành ăn đi mục tiêu lớn. Khoan, nhưng Beyond họ đang muốn ăn nhanh đi cho mình con Baron, họ đang có 4 người ở đây và Hoya đứng ở ngoài với nhiệm vụ là cản phá. Nhưng mà KT họ biết điều này rồi, bởi vì họ có một con mắt kiểm soát cắm rất thông minh ở bên ngoài đến từ vị trí của Zeus. Bắt đầu có một pha giao tranh ở đây, dịch chuyển ra đến từ vị trí của Doran, nhưng Gideon anh ta đã phải nằm xuống quá nhanh trước lượng sát thương khổng lồ đến từ vị trí của Ulti. Bây giờ anh ta mới dùng cho mình cái rương ngủ, và Doran anh ta dùng lăn một đi cũng không thể thoát được trước lượng sát thương kinh khủng đến từ vị trí của Lava. Và một pha giao tranh thắng lợi dành cho bên Rion. Khả năng cao đây sẽ là một con Baron dành cho họ. Tuy nhiên họ vẫn đang thi đấu rất cẩn thận bởi vì họ không còn bất kỳ một lượng tài nguyên nào đáng kể. Đôn anh ta lao lên, anh ta dùng cách một vị trí của Lava, một pha phân chia thiên hạ đẹp. Lava anh ta thậm chí mất cả tốc biến cũng không thể nào thoát được trước sự truy đuổi đến từ vị trí của Đôn. Và ngay sau đó thì Đôn anh ta mất tốc biến cũng không thể thoát được trước sự truy đuổi của Hena. Khi Hena anh ta cũng đã dùng cho mình một cái tốc biến, một tình huống 1 đối 1. Nhưng ngoài ra Freon phần thưởng thêm cho họ là con Baron của ván đấu. Gets blown up pre-umbral trespass, and that's like kind of a worst case scenario, right? The fact that they go in here, I think, is fine. You need to like at least somehow try to get something done. But this Fate's Call just sets up 100-0 on the Kayn, and you can't be that far up, right? Like you, especially as Shadow Assassin Kayn, you don't have the innate survivability that Wrath will have to the itemization. Một tình huống thi đấu rất hay đến từ Lava trong ván đấu này thì Lava anh ta liên tục dùng chiêu cuối lên được 1 người, 2 người. Thậm chí có lúc là 3 người cùng một lúc. Một ngày thi đấu rất tuyệt vời đến từ của Lava. Tuy nhiên, ở pha thi đấu này, anh ta hơi chủ quan và đã phải nằm xuống trước những ngọn giáo đến từ vị trí của Đồ. Rất may mắn cho anh ta là ngay sau đó người đồng đội của anh đó là Hena cũng đã kịp thời xuất hiện để sửa sai. I think it was Hoya still on the Baron. They're still completely fine, but now I mean, KT can still do it. It's still definitely possible. Hybrid is still fat. There is a Infernal Soul Soul point, Valdez, and that's not the place you really want to be. Yeah. It's a situation that KT almost put themselves in. Và ngoài việc họ ăn được cho mình con Baron, họ ăn tiếp cho mình được con rồng lửa. Đây là con rồng thứ 3 dành cho họ. Và họ chỉ còn cách một cái linh hồn rồng lửa, một con rồng nữa thôi. Ván đấu này, Rion, họ đang thi đấu tốt hơn từ giai đoạn đầu game cho đến tận thời điểm hiện tại, và KT họ vẫn chưa thể tìm ra được bất kỳ một kẽ hở nào bên phía Rion để có thể khai thác và kéo lại cho mình tỷ lệ chiến thắng trong ván thi đấu này. She doesn't have to do the heavy lifting in this game, and she'll just be like a nice little sub-threat as this game comes along. And yeah, you can see that, bro, they're looking for more and more objectives here. They're going to take down that mid-tier 1, thinking about bot tier 2, rather tier 2 in the mid lane as well. And they're just going to go ahead and back for now. Meanwhile, on the other end of the map, Gideon is farming the waves, trying to, I guess, draw the attention of Hoya, which has limited effect. Hoya doesn't actually want to commit, even though I feel like that should be a very, very one-sided 1v1 with the amount of resistances that Hoya has, as well as a 2-level lead in the fact that Aatrox, even past the nerfs that he indirectly suffered with Gold Drinker and Starix being nerfed, are definitely still relevant. Now, what does this actually mean for the game? We've seen Breon take the Soul last time. It was a Cloud Soul, yes, but it was still the Soul, and then KT got out on top yet again. I feel like this game is slowly starting to boil down to, can you kill Lava, yes or no? Now, fortunately for KT, they have a number of ways to do this. It's a big streamer shuffle from Dove. It is Gideon finding some poke, then going in for a big umbral trespass and finding the assassination. Lượng tiền chênh lệch hiện tại đang nghiêng hẳn vào trên bên phía Rion khoảng 4.000 tiền. Một con số không phải là quá nhiều ở phút thứ 28, chuẩn bị bước tới phút thứ 29. Tuy nhiên, ngoài ra đó là còn những lợi thế về mặt Baron, về mặt thế trận như là họ ăn được rất nhiều trụ, và đồng thời cũng là những cái màn hạ gục được dồn vào những vị trí quan trọng. Ví dụ như Lava, anh ta đã có một KDA đó là 513, và việc mà Gideon anh ta chọn cho mình một con Kayn và không thể chơi nó một cách hiệu quả, điều đó khiến cho KT Rôn Stơ trong ván thi đấu này họ phải vận hành ván đấu một cách khá là chật vật.
a bit easier because of the Shadow Assassin Cane, but still going to be one extra layer that they need to fight through. And they might not even have a great say on, you know, how this fight is going to begin, right? Like, we're going to have KT be forced into a fight around the Infernal, because if they lose Infernal Soul against Lilia, Orianna that are this fed, not to mention the rest of the team, they're probably just going to lose. So they're going to have to make their stand here really soon, in about 2 minutes. And we'll see if they can kind of get some advantage, even from behind. There's the Banshee proc, but no actual follow-up available, of course, with the rest of the team not really being in position. No need to be necessarily. There's no objective on the map right now. Just looking for either a Baron play if you're KT. And as Bro, of course, you just want that soul. That's what you're looking for. The moment you get that Infernal Soul, the game becomes really hard for you to lose with the amount of damage that you have in your team. And as you said, the amount of like defensive capabilities, Lava has flash available, which means any big Shurima shuffle becomes a lot harder. Then you have the Banshees, and you have the Zhonyas, and all of these things make it so much harder for you to actually get anything done on what is definitely the most important carry. But the problem there is that with the gold deficit that KT is in right now, I feel like even if Umti survives, right, or if Hoya can get like an elongated fight, or Henna can get like a reset or two, even those are a really big problem, and that's kind of made worse by the fact that you're dealing with double Infernal Drake and looking down what possibly might be. Yeah. Oh boy. I mean, you're going to sustain it back up, right? You're Gragas, but it's still, this is like, Yeah. Doran is basically one shot in every team fight to like do it well or not. And if he doesn't, then he doesn't provide a lot in this point in time. Yeah. And it's rough when you're behind and you don't have map control. You can't get those positions. Okay, there's the Banshee's Veil gone, so that's one defensive thing that's taken away from Lava. Gideon on vision up on the top side. I don't think he's going to have much luck engaging from there. But he's still going to be a nuisance and look to slowly chip away at this one. Just have the Emerald Glaive. And let's see. It looks like KT just kind of getting position on the Baron. Of course, I don't think you can... Well, I absolutely know that you can't just start this one, bro. Would just come Con Baron đã xuất hiện trên ván đấu và KT Roster họ đang dồn người ra ngoài này để có thể kiểm soát đi cho mình con Baron. Rất xin lỗi anh em, thì ngày hôm nay mình có một chút vấn đề về sức khỏe, cho nên là đến thời điểm hiện tại cũng đang hơi mệt rồi. So it's just the slow. And okay, they're actually just going to go ahead and như vậy KT Roster họ quyết định tiến Anh ăn nhanh đi cho mình con Baron này. Con Baron còn 6.000 máu, nhưng liệu đây có phải là một sự lựa chọn sáng suốt hay không? Khi nếu như nói về khả năng giao tranh ở thời điểm hiện tại, chỉ cần mắc bất kỳ một sai lầm nào, KT Roster họ đều phải trả giá bằng cả một ván thắng, bằng cả một ván đấu. I feel like with 4 people you can also contest Baron. They're still trying to do the Baron. And bro are still here. Okay, they're sending Hoya maybe down to solo it. I'm so confused, Valdez. It feels like there's so much more that you can do here. Oh, he doesn't have the teleport available as well, so he can join the fight. Yeah, and it looks like KT just want to force this one. Doran really threatening Lava. There's the TP that comes con in. Baron còn 1.000 máu, còn 600 máu. Đây là con Baron dành cho bên phía KT Roster. Nhưng bây giờ đây mới là lúc mà bên phía Leon họ ập vào, họ giao tranh. Điều lại anh ta bấm cho mình một cái đồng hồ ngưng động để có thể thoát về. Gideon anh ta cố gắng lướt qua bên kia tường, nhưng cái rune ngộ đến từ vị trí của Lilia không cho phép anh ta có thể chạy xa hơn, và anh ta cũng đã phải nằm lại trong pha giao tranh vừa rồi. Một tín hiệu tốt cho bên phía team KT Roster là họ đã ăn được con Baron, mà họ chỉ phải bỏ lại hai người tạm thời. Sức tăng tiến và cái sự áp lực của bên phía team Brion lên bên phía team KT Roster tạm thời được giảm nhẹ đi một chút. Nhưng con rồng lửa, cái linh hồn rồng lửa và con rồng lửa cuối cùng trong ván đấu này tiếp tục thuộc về cho bên phía team Brion. Một pha ăn Baron rất quyết đoán đến từ những người chơi bên phía KT Roster. Họ quyết định ăn nhanh, họ quyết định tập trung toàn bộ nguồn lực vào con Baron này và họ đã ăn được. Tuy nhiên, điều họ phải trả giá sau đó chính là mạng sống của Gideon cũng như là Zeus. Now, it's Baron buff, it's Infernal Soul, should be going to a Game 6. But, having seen the series thus far,
It's also possible we go for 15 more minutes, and then KT find a random play, and then they win the game. I'm 50-50. Absolutely. I don't know if I'm 50-50, but I do agree that anything is possible. Nếu và lượng tiền chênh lệch hiện tại chỉ là một con số khoảng 2.500 tiền mà thôi. Ở phút tới 34, đây không phải là một con số quá lớn. Khả năng thắng của KT Rôn Stơ trong ván đấu này là vẫn có, mặc dù cho bên phía Brion họ đã kiểm soát được cho mình, đó là cái linh hồn rồng lửa. Full item build we can call it. And then we're just going to have those setups where it's like everybody's dancing around the elder, somebody gets caught, and that's pretty much just going to decide the game, right? Infernal Soul is massive. It's gigantic, especially with 3 Infernal Drakes. Yeah. But at the same time, if lava just dies, then, you know, it's not going to be the difference maker. So we'll have to wait and see on the execution here. And the KT Baron power play, 500 gold. Haha, got him. It's it's kind of the, you know, we won the battle but not the why for KT, where even picking up that objective is not worth sacrificing this much over. And it kind of slows down Fred Brion, but that's pretty much all it does. If you're KT here, do you think you really try to push the issue? I mean, you're still going up against this Infernal, but maybe you try to take a fight elsewhere on the map where, you know, you have a little bit better control, you know, once you have actual full item builds on Azir and Xayah? Honestly, Veldas in this game, it's kind of hard for me to call, because I feel like this game exists in a certain state of, like, requires like a level of conscience that I haven't yet gotten to with some of the calls that have been made. And all jokes aside, I think it actually is really hard to call, because both teams have super explosive fights where, like, a misstep from either someone like Lava or Hybrid, the game is immediately over. Because even with this gold lead, even with this Infernal Soul, if you misposition as Fred Brion and you get shoved in, or Doran Hunt like one-tap someone, or Hybrid gets a big Feather Storm, you can still instantly lose the game, right? And I think that Fred Brion, one of their weaknesses that we haven't really pointed out as of much yet, is that without Delight finding a big play, you don't actually have great engage. Right, like I was talking at the Aatrox flank, which in this case hasn't really been relevant, and I don't think it's going to be relevant with the amount of disengage on KT. So it's just a lie. So you need to make sure that KT actually walk onto you, which thus far they've been super good about. But it's kind of hard for you to force the issue, as Fred Brion is what I'm saying. Especially with how thin the margins are. I do like Rel though. I mean, she is just pretty insane when it does come to her engage. Obviously, as you mentioned, if KT are in a more defensive stance, you can't just like run into them. Like, that's not going to work. But if they group up for it, like Rel, Orianna can definitely make some fireworks happen. So we may have to wait for those fireworks, guys. No secret in this one. We're just hanging out, basically, having a good time watching some farming going down. Some numbers here. Và khi mà cả rồng nghìn tuổi cũng như là Baron chưa xuất hiện trên bản đồ, hai đội lại tiếp tục tiến hành ngủ đông với nhau, phân chia tài nguyên trên bản đồ mà thôi, và thay thế nhau kiểm soát những cái lượng tầm nhìn, cố gắng trao đổi những lượng tầm nhìn càng nhiều càng tốt. Ai cũng có được cho mình càng nhiều lượng tầm nhìn càng tốt. Vì thế đây chỉ đơn giản là một những giây phút đi farm, những phút đi farm hiếm hoi ít ỏi. Trước khi khoảng 50 giây nữa Baron sẽ xuất hiện, và 1 phút 20 giây nữa rồng nghìn tuổi sẽ xuất hiện. Đây sẽ là lúc cả đội bắt đầu tiến ra những cái khu vực hang Baron, hang rồng, để tiến hành có những pha giao tranh 5v5. Điểm qua một chút về lượng trang bị đến từ cả hai phía đi. Ở khu vực đường trên, mình thấy là Doran anh ta đã có cho mình đó là 4 món trang bị lớn. Ở bên phía Aatrox cũng là 4 món trang bị lớn. Ở hai vị trí đi rừng là 5 món trang bị đến từ cả hai người chơi. Và vị trí đường giữa cũng là 5 món trang bị đến từ cả hai người chơi.
Đây là phút thứ 38, bắt đầu đổi sang phút thứ 39. Có một pha ru ngủ đến từ vị trí của ông Đi. Đơn giản là câu đi cái thanh đẩy đến từ vị trí của Hybrid mà thôi. Một pha lao lên mở đầu giao tranh đến từ vị trí của Delight. Tuy nhiên không thể làm được bất kỳ điều gì Hybrid anh ta bắn chết ở vị trí của Oya. Nhưng những thành viên bên phía cái Rôn họ vẫn ở đây. Hybrid anh ta tốc biến là anh ta bắn được một người. Hena anh ta bấm đi cho mình một cái đồng ngoài cát. Nhưng khi hết đồng cát rồi thì liệu anh ta có thể làm được điều gì không? Câu trả lời là không. Hena hồi sinh dậy khỏi cái giáp tiên hồng của mình và ngay lập tức cũng đã phải nằm xuống trước những binh đoàn lính cát đến từ vị trí của Đồ. Và một pha giao tranh thắng dành cho KT Rôn Stơ khi mà Delight và Onti anh ta chủ động sử dụng cho mình những cái chiêu cuối lên vị trí của Hybrid nhưng hoàn toàn không hề có tác dụng. Và hai người chơi còn sống duy nhất bên phía KT Rôn Stơ lại là một người chơi xạ thủ vào đường giữa. Điều này tạo ra một tiền đề cho KT Rôn Stơ hoàn toàn có thể kết thúc ván đấu nếu như họ muốn, bởi vì người hồi sinh sớm nhất bên phía Brion lại là Delight. Delight anh ta đã xuất hiện ở đây rồi nhưng liệu anh ta có thể làm được gì không? Anh ta có thể ngăn cản được Hybrid và Đô cùng đánh vào cái nhà chính hay không? Câu trả lời là không. Anh ta mở cho mình gì cuối, anh ta bấm cho mình một đồng hồ ngưng động, đơn giản là câu giờ mà thôi. Và KT Rôn Stơ họ đã giành chiến thắng, một chiến thắng rất ngoan cường dành cho họ cả một ván đấu. Họ đã bị ép sân đến từ phía Brion nhưng một pha giao tranh cuối game thành công và KT Rôn Stơ ngay lập tức trừng phạt sai lầm của Brion bằng một ván thắng 2-0 dành cho KT Rôn Stơ. Couple of longest games that KT come out ahead on in both of them. Pretty grueling, you know, your first games for KT. Và với ván đấu này thì cũng đã kết thúc là trận BO3 giữa KT Rôn Stơ cùng với lại Brion và kết thúc phiên livestream bình luận của ngày hôm nay. Rất cảm ơn anh em đã ở đây ủng hộ cho mình, mặc dù đây chỉ là kênh phụ. Rất mong anh em, nếu như anh em thích, anh em cho mình một lượt like vào phiên livestream, cùng với đó là một nút subscribe. Và rất mong anh em cùng với mình theo dõi nhiều phiên livestream khác. Và cũng rất mong là kênh TopT Studio chính thức sẽ sớm thôi quay trở lại livestream và phục vụ cho anh em trong khoảng thời gian sớm nhất. Còn ở thời điểm hiện tại thì mình xin phép kết thúc phiên livestream ngày hôm nay tại đây. Cảm ơn anh em và hẹn gặp lại anh em vào phiên livestream ngày mai cũng vào lúc 3 giờ cũng thuộc khuôn khổ LCK mùa xuân 2021.